Muốn ta quỳ thế nào? Ngươi chẳng qua chỉ là một tên ăn mày. Được bệ hạ vô tình cứu giúp năm xưa, bệ hạ tuy kết tóc cùng ngươi, nhưng chưa từng một lần chung chăn gối. Giờ đây, bệ hạ đã gây dựng cơ đồ vĩ đại, uy chấn thiên cổ. Còn ngươi vẫn chỉ là một kẻ tầm thường, sao xứng với thân vàng ngọc của bệ hạ? Lâm Tề, chấm này đã là vua một nước, còn ngươi lại không thể gánh vác trọng trách quốc mẫu. Đừng trách chấm vô tình. Chấm làm vậy cũng là vì đại sở. Vì đại sở. Sao nào? Ngươi có gì không phục? Thần nào dám không phục? Thần nào dám không phục? Năm đó người nói muốn thiên hạ thái bình, không còn chiến tranh loạn lạc. Ta đã vì người mà khổ tâm mưu tính 5 năm trời, mới có được đại sở cường thịnh như ngày hôm nay, mới giúp người bước lên ngôi vị hoàng đế này. Lâm Tề, chấm có thể thống nhất thiên hạ là nhờ có Kỳ Lân tiên sinh trợ giúp. Liên quan gì đến ngươi, Giao Nhi? Chẳng lẽ nàng không biết ta chính là... Lâm Tề, nếu không có chấm, ngươi đã sớm chết đói ngoài đường rồi. Chấm là thiên tử, chỉ có Kỳ Lân tiên sinh mới là người trời định của chấm. Chấm muốn quyết ý muốn gả cho chàng ấy thì tuyệt đối không thể có bất kỳ vết nhơ nào. Vết nhơ? Chấm để tình xưa nghĩa cũ, sẽ tha chết cho người. Từ hôm nay trở đi, người không được phép bước chân ra khỏi phủ nửa bước. Nàng nghĩ đến việc giết ta. Chấm đã chiến đấu trên sa trường 5 năm, liên tục nhận được sự giúp đỡ từ Kỳ Lân tiên sinh soi dọi. Chấm sẽ đích thân đến cầu hôn Kỳ Lân tiên sinh, lấy Giang Sơn làm sính lễ, nghiêng nước làm quà. Thật là tự mình đến cầu hôn, thật là lấy Giang Sơn làm sính lễ, thật là nghiêng nước làm quà. To gan, người dám giễu cợt bệ hạ. Người đâu? Đem hắn nhốt vào đại lao. Câm miệng. Ở đây có chỗ cho cô lên tiếng sao? Lâm Tề, chấm đã tha cho ngươi một mạng, ngươi dám tiếp tục vượt quá giới hạn, đừng trách chấm vô tình. Được, nếu bệ hạ đã tuyệt tình như vậy, hy vọng sau này đừng hối hận. Tuyệt không hối hận. Nữ đế này đúng là hôn quân. Rõ ràng ngài mới là Kỳ Lân tiên sinh, vậy mà lại bỏ rơi ngài, còn giam lỏng ngài trong cái nhà này. Bá Lý, đừng nói bậy. Ta không nói bậy. Nếu hôm đó ta có mặt ở đó, ta nhất định sẽ dạy cho cô ta một bài học. Đệ tử Lục Trình cùng các tướng sĩ bái kiến lão sư. Nữ đế hôn quân, chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng, chúng ta sẽ thống lĩnh tam quân trực tiếp tấn công hoàng cung, sau này tôn ngài làm đế. Dừng lại. Các ngươi muốn làm gì? Viện trưởng Thiên Cơ Viện, trưởng công chúa La Sát Quốc, anh công chúa Tần La Quốc, Bắc Kim Thánh nữ Thần Long Giáo đến cầu hôn Kỳ Lân tiên sinh. Tiên sinh là thế lực đứng đầu thiên hạ, là các chủ Kỳ Lân Các, cho dù để chúng ta làm thiếp, chúng ta cũng cam tâm tình nguyện. Các người làm cá của ta chạy hết rồi. Ta nguyện xuống hồ bắt cá cho tiên sinh. Chúng ta cũng nguyện xuống hồ bắt cá cho tiên sinh. Tiên sinh xem là bắt được cá rồi. Cá của ta, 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 cá của ta. Bá Lý, đại điền đăng cơ sắp bắt đầu rồi, không thể đi trễ được. Sư phụ, người không sao chứ? Bao nhiêu năm qua người vì nữ đế mà lao tâm khổ tứ, tuyệt đối không thể vận công nữa. Không sao. Ta vì Giao Nhi mà mưu tính 5 năm, chính là muốn cô ấy có thể lên ngôi nữ đế. Chỉ cần cô ấy vui, dù có chết cũng có là gì. Nữ đế Giá Lâm.
Hoàng thượng vạn tuế. Vạn tuế, vạn vạn tuế. Chúng ái khanh bình thân. Tạ vạn tuế. Bệ hạ. Lâm Tề, ngươi thật to gan. Ngươi đang mặc thứ y phục bẩn thỉu gì vậy? Vừa rồi gặp chút chuyện ngoài ý muốn. Ngoài ý muốn? Hôm nay là đại điển đăng cơ của bệ hạ. Ngày trọng đại như vậy, ngươi lại ăn mặc xộc xệch, chậm trễ giờ giấc, còn bỏ lỡ giờ lành. Trong mắt ngươi còn có bệ hạ sao? Ta, ngươi đâu? Bắt tên vô lễ này cho ta. Thượng quan ái khanh, dù sao hắn cũng là phu quân của trẫm, hãy để mặt hắn một chút. Truyền đọc thánh chỉ. Tuân chỉ. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết, trẫm khi còn nhỏ tuổi dại dột, đã cùng một tên sơn dã thôn phu là Lâm Tề tư định chung thân. Nhưng Lâm Tề không có học thức, bất tài vô đức, gánh nặng của bậc đế vương. Trẫm kế thừa thiên mệnh, nối tiếp đại thống, phải có trách nhiệm với bách tính sở quốc. Vì vậy, trẫm quyết định hủy bỏ hôn ước với Lâm Tề, để thiên hạ cùng biết. Khâm thử. Cái gì? Bệ hạ vừa mới đăng cơ đã muốn bỏ chồng. Giao Nhi, muội thật sự muốn hủy hôn ước với huynh sao? Người không biết chữ, còn không hiểu tiếng người sao? Lâm Tề, bệ hạ muốn bỏ ngươi, còn không mau quỳ xuống tạ ơn. Bát nháo. Lục Trưng, ngươi mang nhiều người như vậy đi lại trên phố, thật sự là bát nháo. Đệ tử Phùng Việt Sơn bái kiến lão sư. Sáng sớm nay, học trò không thể bảo vệ được lão sư, xin lão sư trách phạt. Đủ rồi, đều đứng dậy đi. Một vị đại tướng quân, một vị thừa tướng đương triều, còn có các ngươi, những trọng thần triều đình này, xương cốt ai nấy đều mềm nhũn như vậy sao? Lão sư, thiên hạ thất quốc, đã có 4 nước quy thuận Kỳ Lân Các, nghe theo hiệu lệnh của người. Nàng ta, Thẩm Thanh Giao, có tài cán gì nếu không có người âm thầm ủng hộ? Thì làm sao nàng ta có thể trong vòng 5 năm mà gây dựng được đế nghiệp? Nàng ta căn bản không xứng. Thiên hạ này, chỉ có người mới có tư cách xưng đế. Lục huynh nói rất đúng. Lão sư, đệ tử đã thông báo cho các vị đồng liêu, chuẩn bị sẵn sàng cho việc thay đổi cục diện. Lễ bộ cũng đã chuẩn bị xong đại điển đăng cơ của người. Đệ tử đã thảo xong chiếu thư tội trạng của Thẩm Thanh Giao, chỉ cần người hạ lệnh là có thể tuyên cáo thiên hạ. Thay thế, xin tiên sinh hãy lên ngôi hoàng đế. Nếu ta muốn làm hoàng đế, cần gì phải đợi đến ngày hôm nay? Chỉ cần thiên hạ thái bình, bá tánh an cư, ai làm hoàng đế chẳng như nhau. Chuyện xưng đế sau này đừng bao giờ nhắc lại nữa. Đệ tử cáo lui. Chủ thượng, nữ đế đã đến Kỳ Lân Hiên, thỉnh cầu được gặp ngài. Được, vậy ta sẽ lấy thân phận Kỳ Lân tiên sinh, gặp nàng ấy một lần. Chưa kịp báo trước với tiên sinh, đã đến bái phòng. Mong tiên sinh đừng trách phạt Giao Nhi. Bệ hạ giờ đã công thành danh toại, cần gì phải đến tìm tại hạ? Tiên sinh, ngài đừng nói vậy. Nếu không có tiên sinh âm thầm trợ giúp, Giao Nhi làm sao có thể thống nhất thiên hạ? Làm sao có thể quên được tiên sinh? Thẩm Thanh Giao và Thẩm Thanh Giao chỉ khi ở trước mặt Kỳ Lân tiên sinh mới tự xưng là Giao Nhi. Có bao giờ mà trước mặt Lâm Tề nàng lại dịu dàng đến vậy? Không biết bệ hạ lần này đến đây có chuyện gì? Giao Nhi đến đây là muốn mời tiên sinh ở bên cạnh Giao Nhi, cùng tham gia lễ khai quốc sau 5 ngày. Nàng mời ta tham gia, vậy phu quân của nàng Lâm Tề thì sao? Tiên sinh có điều không biết, hôm qua ta đã đoạn tuyệt với hắn rồi. Hắn so với tiên sinh chẳng khác nào sao trời so với trăng sáng, quạ đen so với phượng hoàng.
Thì ra trong mắt nàng, ta lại bất kham đến vậy. Nếu có một ngày cô biết về Kỳ Lân tiên sinh và Lâm Tề là cùng một người, cô lại có cảm tưởng gì? Tiên sinh, là muốn từ chối Giao Nhi sao? Đáp ứng cô. Vậy thì tốt quá. 5 ngày sau, Giao Nhi ở Hoàng cung đợi người. Nếu người nàng yêu không phải ta, vậy ta hạ tất phải miễn cưỡng níu kéo tình cảm này. 5 ngày sau, ta sẽ dùng thân phận Kỳ Lân tiên sinh chính thức cáo biệt nàng. Bệ hạ, vị Kỳ Lân tiên sinh mà người vất vả tìm kiếm bấy lâu nay đã tìm thấy rồi. Kỳ Lân tiên sinh lại là Lâm Tề bị Thẩm Thanh Giao kia dùng bỏ. Thẩm Thanh Giao này thật là có mắt như mù, ngay cả nhân tài kinh thế như Lâm Tề mà cũng bỏ lỡ. Triệu Tử Mặc, ngươi đi chuẩn bị cho trẫm sinh lễ cửu trùng. Bởi vì Thẩm Thanh Giao nàng ta không biết trân trọng, vậy trẫm sẽ để Lâm Tề với tư thế như bậc thiên nhân trở thành nam nhân của trẫm. Các vị ái khanh, ngoài đại điển khai quốc 3 ngày nữa, trẫm còn muốn tổ chức thêm yến tiệc Kỳ Lân để thể hiện tấm lòng của trẫm đối với Kỳ Lân tiên sinh. Tống Nghĩa Liêm, trẫm lệnh cho người trước khi trời tối soạn thảo chương trình của đại điển, sắp đặt, lập kế hoạch. Bệ hạ, thân không làm được. Lễ bộ thượng thư, ngay cả việc nhỏ này cũng làm không xong, cần ngươi có ích gì? Thượng quan Tỉnh, bản quan là quan nhất phẩm do bệ hạ đích thân bổ nhiệm, sao ngươi một nữ quan nho nhỏ có thể tùy tiện sai khiến? Tiền đại nhân, theo luật pháp Sở quốc ta, nữ nhân này phạm tội gì? Quan lại trong triều, kẻ nào dám phạm thượng, nhất luật chém đầu. Chu Di, tam tộc, ta. Thượng quan Tỉnh cũng là vì chấm. Tống Nghĩa Liêm, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tâu bệ hạ, toàn bộ chương trình của lễ bộ đều là do một tay Lâm Tề đại nhân sắp xếp. Hắn, Lâm Tề một chữ bẻ đôi không biết, sao có thể tinh thông việc của lễ bộ? Tống Nghĩa Liêm, chấm mặc kệ ngươi dùng cách gì, phải long trọng, công bộ, toàn lực phối hợp. Tâu bệ hạ, thân không thể phối hợp. Ngươi nói gì? Lần đại điện này tổ chức tại Phượng Loan Điện, nếu theo yêu cầu của bệ hạ, kinh phí lần này ít nhất cũng cần 1000 vạn lượng bạc trắng. Công bộ không thể nào lấy ra được. Hộ bộ, số bạc công bộ cần, các người chi. Tâu bệ hạ, thần không thể chi. Hộ bộ tổng cộng chỉ còn 3 triệu lượng bạc trắng. Giỏi lắm. Các ngươi đây là muốn chống lại chấm sao? Có phải là tất cả muốn tạo phản? Trong thời gian ngắn, đồng thời tổ chức 2 đại điển, chỉ sợ là ảnh hưởng đến người dân và kinh tế. Hơn nữa, quốc khố trống rỗng, hoàn toàn không gánh vác nổi. Mong bệ hạ thu hồi mệnh lệnh. Bệ hạ là thiên tử, kim khẩu đã mở, làm thần tử nào dám dị nghị? Sở quốc ta có hàng ngàn hàng vạn con dân, chỉ thu thuế lẽ nào không được 1000 vạn lượng? Nếu quốc khố trống rỗng thì tăng cường thuế má. Thuế của năm sau cho nộp trước đi. Không được. Chỉ một chút thuế như vậy, tại sao không thể nộp? Sở quốc mới lập, nếu tăng thuế mạnh tay, chắc chắn lòng dân sẽ tan rã. To gan, lời bệ hạ đã nói, ngươi có thể phản bác sao? Lâm Tề, ngươi không phải bị giam lỏng trong nhà sao? Ai cho ngươi đến đây? Là vạn dân thiên hạ để ta đến đây. Ngươi chỉ là một kẻ thô lỗ ở chốn sơn dã, hiểu gì về triều chính? Nơi này nào có chỗ cho người ăn nói hàm hồ. Thượng quan Tỉnh, ta thấy cô mới là kẻ ăn nói hàm hồ. Bệ hạ, lời Lâm đại nhân nói rất đúng. Thu thuế trước thời hạn, đây là điều tối kỵ. Mong bệ hạ suy xét cho kỹ. Các người đều muốn tạo phản sao? Bệ hạ, thần thấy bọn họ dám làm trái ý thánh, nguyên nhân chính là hắn, Lâm Tề. Bệ hạ, người có điều không biết, Lục đại tướng quân và Phong thừa tướng đã nhiều lần đến phủ đệ của Lâm Tề. Thần cho rằng bọn họ đã sớm cấu kết với nhau, có ý đồ mưu phản. Người nói gì? Bệ hạ, người nhất định phải điều tra rõ ràng việc này. Thượng quan Tỉnh, cô yêu ngôn hoặc chúng, ta giết cô. Lục Trưng, người muốn mưu phản sao? Lục Trưng,
Lâm Tề, trẫm nói cho các người biết, đừng hòng điều khiển trẫm. Trẫm mới là chủ nhân của Giang Sơn này. Thần đương nhiên biết, bệ hạ là nhất quốc tri quân, liên đối đó để làm gì? Còn đến lượt ngươi dạy, chẳng lẽ ngươi thật sự cho mình là Kỳ Lân tiên sinh? Người đâu? Truyền chỉ. Từ hôm nay, cách chức Lục Trưng đại tướng quân và thừa tướng Phùng Việt Sơn, chờ trẫm điều tra rõ sự thật rồi quyết định. Cứng đầu cứng cổ, không nghe lời càn gián. Chức quan này lão phu không làm nữa. Phùng huynh nói chí phải, để ta phò tá hôn quân như vậy không phải ý của ta. Đại tướng quân này ta cũng không làm nữa. Thần Tống Nghĩa Liêm xin từ chức, thần Tiền Giang Hà xin từ chức, thần Lý Bình xin từ chức, thần Vương Đạt xin từ chức, thần xin từ chức. Được lắm, các ngươi lục bộ đều muốn cho trẫm mất mặt. Vậy hôm nay trẫm sẽ thành toàn các ngươi. Người đâu? Cách chức hết những kẻ này làm thường dân. Mạc Phong, Triệu Vân Phi, Cố Thần, hai người tiếp nhận chức đại tướng quân và chức thừa tướng. Tạ bệ hạ. Không được, hai người này tại sơ học nông, không gánh vác nổi trọng trách. Lâm Tề, ngươi bây giờ chỉ là một tên áo trắng, còn ta đã là đương kim thừa tướng. Ngươi làm sao dám ở trên triều đường chất vấn bản quan? Lâm Tề, ngươi là cái thá gì? Thật sự cho rằng Sở quốc chúng ta thiếu ngươi thì sẽ diệt vong sao? Chúng ta có bệ hạ, chúng ta có Kỳ Lân tiên sinh. Sở quốc hà sầu bất hưng. Lâm Tề, chấm mạnh ngươi ở nhà đóng cửa tự kiểm điểm. Ngươi lại nhiều lần ra ngoài, nếu dám tái phạm, chấm sẽ đem ngươi giam vào đại lao. Lui triều. Mạc thừa tướng, Cố Thần, nhân viên của bộ thượng thư, ngươi hãy lập danh sách. Còn nữa, chấm không quản ngươi dùng cách gì. Lễ mừng ngày mai và yến tiệc Kỳ Lân nhất định phải hoàn thành. Thần lĩnh mệnh. Cố Thần, giao lệnh bài này cho Lâm Tề. Bệ hạ, Lâm Tề đã bị người dùng bỏ, tại sao còn đưa kim bài này cho hắn? Chấm muốn mời hắn tham gia yến tiệc Kỳ Lân, để hắn tự mình thấy rõ sự khác biệt giữa hắn và Kỳ Lân tiên sinh. Như vậy mới khiến hắn hoàn toàn chết tâm, không gây rối nữa. Vâng. Thượng quan đại nhân đêm khuya đến thăm, chắc hẳn là có chuyện quan trọng. Lâm Tề, người hôm nay ở đại điện ăn nói ngông cuồng, thật sự cho rằng bệ hạ sẽ không trách tội sao? Thượng quan đại nhân muốn bắt ta, không phải bắt, là giết người. Đây tuyệt đối không phải ý của Thẩm Thanh Giao. Tại sao cô muốn giết ta? Ta không cần thiết phải nhiều lời với kẻ sắp chết. Người thế mà biết võ công. Nói, tại sao muốn giết ta? Hay là nói, cô là gian tế do quốc gia khác phái đến? Lâm Tề, ngươi đang làm gì ở đây? Giao Nhi, ngươi gọi chấm là gì? Giao Nhi, chấm bảo ngươi gọi thế nào? Thẩm Thanh Giao. Gọi chấm là bệ hạ. Bệ hạ, ngươi phải làm chủ cho thần. Thần có lòng tốt đưa hắn lệnh bài, hắn không những không nhận, còn có ý đồ bất chính với thần. Thần suýt chút nữa thì bị tên ác đồ này làm nhục. Chấm đột nhiên nhớ ra, hôm nay là ngày giỗ của Lâm Bá Bá, đặc biệt đến đây tế bái. Lại không ngờ rằng lại bị chấm bắt gặp hành vi cầm thú như vậy. Bệ hạ, người thà tin lời nói dối của cô ta, cũng không muốn tin tưởng con người của ta sao? Chấm chỉ tin vào những gì chính mắt mình nhìn thấy. Cấm vệ quân bắt tên phản nghịch này lại. Những người này là ai? Sao thân thủ lại lợi hại như vậy? Cấm vệ quân của người đều là cao thủ hàng đầu, vậy mà lại không đánh lại những người này.
Những người này có thể so sánh với Kỳ Lân vệ của Kỳ Lân tiên sinh? Không thể nào. Kỳ Lân tiên sinh là nhân vật như thế nào? Kỳ Lân vệ do chàng ấy huấn luyện, làm sao có thể so sánh với đám gia đình của tên phế vật này? Lâm Tề, ngươi quả nhiên có ý đồ mưu phản, ngươi lại dám lén lút, kết bè kết phái, tự ý triều bình mãi mã. Ngươi có biết đây là tội chết không? Thần đến cứu giá chậm trễ, xin bệ hạ thứ tội. Đến thêm cũng vô dụng, chủ thượng có muốn bắt bọn chúng lại không? Không cần. Lùi xuống, rõ. Lâm Tề, xem ra ngươi không ngốc. Biết Triệu tướng quân đến, ngươi và đồng bọn của ngươi chắc chắn phải chết, nên ngươi để đồng bọn của ngươi rời đi trước. Thật là trọng tình trọng nghĩa. Còn cười được, lát nữa sẽ không cười nổi đâu. Ngươi tụ tập binh mã, tự ý xưng vương, có ý đồ mưu phản, tội đáng buồn chết. Ta không biết. Triệu tướng quân, mau bắt tên phản nghịch này lại, giam vào thiên lao, đợi đại điển kết thúc sẽ xử tử hắn. Rõ. Chư vị ái khanh, hôm nay là ngày đại điển khai quốc của Sở quốc ta. Chấm, thần là thiên tử, nhất định sẽ bảo vệ Sở quốc, muôn đời thái bình. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Hiện giờ bốn phương đều oán thán vì siêu cao thuế nặng, dân chúng lầm than. Vậy mà ngươi còn dám đứng đó nói lời giả dối. Lục Trưng, người tốt nhất nên ngậm miệng lại cho ta. Ngươi đã bị cách chức đại tướng quân rồi. Hiện giờ chỉ là một tên áo vải mà thôi. Hôm nay bệ hạ cho phép các ngươi tham gia đại điển, cũng là vì nể mặt. Các ngươi là đệ tử của Kỳ Lân tiên sinh. Vậy thì ta phải đa tạ bệ hạ rồi. Thượng quan tỉnh, giờ lành sắp đến rồi. Vì sao Kỳ Lân tiên sinh vẫn chưa đến? Bệ hạ bình tĩnh, thần đã phái người đến Kỳ Lân Hiên mời tiên sinh rồi, chắc sẽ đến ngay thôi. Nhanh lên, chấm không muốn xảy ra bất cứ sơ suất nào. Tiên sinh đã bị giam vào đại lao rồi. Nếu có thể tìm thấy ở Kỳ Lân Hiên thì thật là gặp quỷ rồi. Lục huynh, người nói gì vậy? Bẩm báo chủ thượng, binh mã của Lê quốc đã vượt qua ranh giới hai nước rồi. Lê quốc đã nhăm nhe Sở quốc từ lâu. Nay Thẩm Thanh Giao lại tăng thuế, khiến dân chúng oán thán khắp nơi. Ta đã sớm liệu Lê quốc sẽ thừa cơ này mà tấn công Sở quốc. Chiến tranh chính là thứ khiến bá tánh khổ sở nhất. Tuyệt đối không thể động bình nữa. Thông báo cho bá Lý Phi Dương để nàng ấy dẫn theo Tuyết Lân quân đến đánh chiến. Rõ. Chúng Kỳ Lân vệ nghe lệnh. Các ngươi hãy chỉnh đốn trang phục, theo ta vào cùng. Rõ. Ngươi vừa nói gì? Chấm không nghe rõ. Bệ hạ, Kỳ Lân Hiên đã trống không từ lâu, ngay cả Kỳ Lân tiên sinh cũng không biết đi đâu. Cái gì? Sao có thể như vậy? Chấm không phải đã lệnh cho ngươi phái người giám sát Kỳ Lân Hiên sao? Nếu hôm nay tiên sinh không đến, chấm sẽ hỏi tội người. Bệ hạ ta. Lâm Tề, ngươi không phải đang bị giam trong đại lao sao? Tại sao lại xuất hiện ở đây? Binh mã địch quốc đã bao vây đế đô rồi. Chẳng lẽ bệ hạ không biết sao? Ngươi nói gì? Triệu tướng quân, có chuyện này sao? Bẩm bệ hạ, đương nhiên là không có. Thần thấy hắn chẳng qua là đang gieo rắc tin đồn nhảm, đảo lộn trắng đen mà thôi. Binh mã Lê quốc đã vượt qua giới tuyến, ngươi lại hoàn toàn không hay biết. Chức đại tướng quân này, ngươi làm kiểu gì vậy? Câm miệng. Bổn soái là đại tướng quân số 1 của Sở, nếu có quân địch xâm phạm, ta sao có thể không biết? Đâu đến lượt tên tội nhân như ngươi ở trước mặt ta mà khoa tay múa chân. Đúng vậy, ta thấy Lâm Tề này là tên vượt ngục đến đây quấy rối. Bệ hạ, thần đã hiểu ra rồi. Tại sao Kỳ Lân tiên sinh lại chậm trễ không đến dự lễ?
Tại sao? Chính là vì hắn. Kỳ Lân tiên sinh thần cơ diệu toán, ông ấy nhất định đã tính được Lâm Tề sẽ đến quấy rối buổi lễ, cho nên mới không đến. Nghĩ lại cũng đúng, Kỳ Lân tiên sinh là bậc thần nhân, sao có thể tự hạ thấp thân phận ở chung một chỗ với tên phế vật Lâm Tề này. Thần cho rằng chỉ cần bắt được hắn, tiên sinh tự khắc sẽ xuất hiện. Lại dám. Là vì hắn. Thượng quan Tỉnh, cô đừng có mà ngụy biện nữa. Quân địch đang ở ngay trước mắt, phải hủy bỏ buổi lễ, dốc toàn lực nghênh chiến. Lâm Tề, ngươi câm miệng cho chấm. Chấm và Kỳ Lân tiên sinh tâm đầu ý hợp. Cho dù thật sự có quân địch đến xâm phạm, ngài ấy nhất định sẽ báo cho chấm ngay lập tức. Người đâu? Bắt tên gian thần này lại cho chấm. Bắt lấy. Báo. Bệ hạ, quân đội của Lê Quốc đã áp sát kinh thành rồi. Những gì Lâm Tề nói đều là sự thật, sao lại đến kinh thành rồi? Quân ta thua nhanh như vậy sao? Triệu Phi Vân, ngươi làm đại tướng quân kiểu gì vậy? Quân địch đã đến tận nơi rồi, vậy mà không hề hay biết. Nếu Vương Triều Đại Sở có chuyện gì bất trắc, chấm nhất định sẽ chém đầu người trước. Ta. Bệ hạ, thần cho rằng sự việc không đơn giản như vậy. Trong triều nhất định có nội gián. Nếu không quân địch, không thể nào dễ dàng tiến vào Đại Sở như vậy. Đúng, nhất định là vậy. Người nói vậy là sao? Bệ hạ, còn phải nghĩ sao? Gần đây ai bất mãn với bệ hạ? Kẻ đó chắc chắn là gián điệp. 3 người các người bị giáng chức, sinh lòng oán hận, liền thông đồng với địch phản quốc, nghĩ chấm là kẻ ngốc sao? Lâm Tề, ngươi tội ác tày trời, nên chạm. Chúng thần một lòng trung thành với Sở Quốc, chưa từng có ý đồ bất chính, mà trước mắt chỉ có lập tức tập hợp binh lực, đánh tan quân địch mới phải. Việc đã đến nước này, chỉ có Kỳ Lân tiên sinh mới có kế sách phá địch. Mau đi tìm tiên sinh cho ta, không cần tìm nữa. Ta đã phái Bá Lý Phi Dương xuất thành nghênh địch, giờ chỉ cần bệ hạ hạ lệnh, toàn lực ứng chiến. Lâm Tề, người có biết mình đang nói gì không? Bá Lý tướng quân là người đứng đầu bát kỳ, thống soái tối cao của Kỳ Lân Các, chỉ có Kỳ Lân tiên sinh mới có thể điều động. Sao người có thể phái nàng ấy đi? Người có tư cách gì? Báo. Bệ hạ, quân đội Lê Quốc đã xông vào hoàng cung. Cái gì? Lâm Tề, đều là tên phế vật như ngươi, thông đồng với địch phản quốc. Việc đã đến nước này, ngươi còn gì để nói? Phế vật. Tiên sinh. Hôn quân, cô có biết chính là kẻ phế vật trong miệng cô, thay cô vất vả bày mưu tính kế, thay cô dẹp bỏ chướng ngại. Nếu không phải là ta, sao cô có thể trong vòng 5 năm ngắn ngủi leo lên được đến vị trí này? Đủ rồi. Lâm Tề, đến nước này, ngươi còn dám cấu kết với người khác đến lừa chấm. Chấm tuyệt đối không cho phép. Ngươi làm ông ấy danh tiếng của Kỳ Lân tiên sinh. Người đâu? Bắt tên phản địch này lại, xử trảm ngay tại chỗ. Ta xem ai dám. Đây là triều đại của chấm, cũng là thiên hạ của chấm. Chấm có gì mà không dám. Người đâu? Bắt hết bọn chúng lại cho chấm. Khoan đã. Đại nguyên soái Lê Quốc Triệu Tử Mạc thay mặt cho nữ đế một quyền linh, mang theo sính lễ cao quý, đặc biệt đến đây cầu hôn tiên sinh. Khoan đã. Cô vào đây bằng cách nào? Đây là đại điển mừng quốc khánh của Sở Quốc ta, sao có thể để cho người của Lê Quốc các ngươi ở đây làm càn? Cút ra ngoài. Ngươi là cái thứ gì? Cũng dám ở trước mặt bổn soái ta giả ai? Ta là đại tướng quân Sở Quốc, cô dám đánh ta? Đại tướng quân sao? Còn dám tự xưng là đại tướng quân? Đã đánh được mấy trận đánh rồi, giết được bao nhiêu địch? Hỗn xược. Cô, một dân tộc ngoại lai, dám xâm nhập vào lễ kỷ niệm lại còn dám sỉ nhục đại tướng quân của Sở Quốc trước mặt ta. Thật coi Sở Quốc ta dễ bắt nạt sao? Cút ra. Hai người các ngươi còn chưa đủ tư cách nói chuyện với bổn soái. Ta là thừa tướng của Sở Quốc, cô dám ăn nói với ta như vậy? Rốt cuộc Lê Quốc các người có ý đồ gì?
Chẳng lẽ muốn gây chiến với Sở Quốc ta sao? Một khi khai chiến, sẽ khiến cho bách tính đói khát, dân chúng lầm than. Nước ta đương nhiên không muốn thấy cảnh tượng này. Vậy mà các người còn mang quân xâm lược. Thật là nói một đằng làm một nẻo. Ta đã nói rồi, hôm nay đến đây chỉ là để cầu hôn. Cầu hôn ai? Hắn. Các người không nhầm chứ? Vua Triềng gọi trống như vậy, không ngại đường xá xa xôi phái quân đến đây, lại là vì hắn. Nói thật cho các người biết, hắn bất quá chỉ là kẻ mà bệ hạ chúng ta nhìn không vừa mắt. Nếu các người muốn, thì tặng cho các người đấy. Các người thật là có mắt như mù. Đến nước này, các người vẫn chưa biết thân phận thật sự của hắn sao? Chúng ta đương nhiên biết. Hắn chính là kẻ khiến Lê Quốc phải đem quân sang đây. Chính là gian tế mà các ngươi cài vào Sở Quốc. Lục Trưng, hay cho một màn đồ trắng thay đen. Cô ẩn nấp ở Sở Quốc ta bao nhiêu năm, đừng có tưởng ta không điều tra ra được gì. Thượng quan Tỉnh một lòng trung thành với trẫm, là trung thần của Sở Quốc, há có thể để ngươi tùy tiện vu oan. Cho dù ngươi không phải gian tế của nước ta, nhưng ngươi cấu kết với nước ta, người và tang chứng đều có đủ, tội không thể tha thứ. Ngươi còn gì để nói? Thỉnh bệ hạ minh xét, tội thông đồng bán nước của Lâm Tề đã rõ ràng. Nếu không phải vậy, tại sao vào ngày đại hỷ hôm nay đem quân áp sát, lại có thể dễ dàng bao vây kinh thành như vậy? Kẻ gây ra tất cả chuyện này chính là hắn. Nếu thật sự là ta đứng sau giật dây Thẩm Thanh Giao, thì cái ngôi vị hoàng đế Sở Quốc này của cô sớm đã đổi chủ rồi. Láo xược. Lâm Tề, đều tại những năm qua chấm quá tốt với ngươi, khiến ngươi trở nên ngông cuồng vô pháp vô thiên, không coi ai ra gì. Bây giờ ngươi hãy quỳ xuống tạ tội cho chấm. Chấm có thể vì chút tình nghĩa ngày xưa mà giữ lại cho ngươi toàn thây. Tình nghĩa giữa cô và ta sớm đã bị chính tay cô chém đứt rồi. Thẩm Thanh Giao, ta vốn tưởng rằng cô ngồi trên cái ngôi vị hoàng đế này sẽ trở thành một vị minh quân, tạo phúc cho muôn dân. Không ngờ rằng chỉ vì một buổi lễ nhỏ nhoi ấy mà không màng đến tính mạng của bá tánh, ép dân nộp thuế. Chấm chính là trời của Sở Quốc này. Chấm muốn làm gì thì làm, liên quan gì đến ngươi? Nếu không phải sợ bá tánh chịu khổ, thì cái Sở Quốc nho nhỏ này ta lật tay là có thể diệt. Lâm Tề, người nghĩ ngươi là ai, lại dám ăn nói ngông cuồng như thế? Một kẻ háo danh hám lợi, cố chấp chỉ vì bản thân. Tiền sinh hà tất phải khuất phục dưới trướng của ta. Nữ đế bệ hạ nước ta nguyện dốc hết sức quốc gia dâng lên cửu trùng sinh lễ, chỉ mong cầu được kết duyên trăm năm với tiên sinh. Xính lễ thứ nhất, ngọc bích bằng phỉ thúy, trị giá 10 vạn lượng hoàng kim. Xính lễ thứ hai, lọ thất khéo linh lung, trị giá 30 vạn lượng hoàng kim. Xính lễ thứ ba, tranh chữ thật của hỏa tiên, trị giá 50 vạn lượng hoàng kim. Thiên tử Ngụy Quốc Giá Lâm. Thiên tử Ngụy Quốc đến doanh trại Lê Quốc ta. Có chuyện gì vậy? Cô Mộc Uyển Linh đường đường là nữ đế Lê Quốc, xính lễ đưa đi, của là keo kiệt. Không sợ làm mất mặt thân phận nữ đế của cô sao? Ngươi có ý gì? Ta nghe nói cô muốn gả cho tên phế phu của Thẩm Thanh Giao, Lâm Tề cầu thân. Bây giờ cô thật sự không kén chọn nữa rồi, ngay cả phế vật như vậy cũng để mắt tới. Xem ra cô thực sự đói khát rồi. Sao người biết? Chẳng lẽ trong triều đình Sở Quốc có gian tế của ngươi? Không sai, người của ta đang ở bên cạnh Thẩm Thanh Giao làm nữ quan. Người không sợ ta đem chuyện này nói cho Thẩm Thanh Giao sao? Cô nói cho nàng ta cũng vô dụng. Nàng ta sắp trở thành nữ nhân của ta rồi. Ta cũng đã đưa xính lễ cửu trọng. Hôm nay ta sẽ cưới Thẩm Thanh Giao. Ta thấy người cưới Thẩm Thanh Giao là giả. Nuốt chừng toàn bộ Sở Quốc mới là mục đích thực sự của ngươi. Vô lễ. Thẩm Thanh Giao, ta muốn Sở Quốc của nàng ta cũng muốn. Chẳng lẽ người không biết Kỳ Lân tiên sinh vẫn luôn bảo vệ Sở Quốc và Thẩm Thanh Giao sao? Chẳng lẽ ngay cả Kỳ Lân tiên sinh người cũng không để vào mắt? Chấm còn nhớ rõ, năm đó người suýt chết dưới liên hoàn kế của Kỳ Lân tiên sinh.
Kỳ Lân tiên sinh, ta sai rồi, tha mạng cho ta. Nể tình ngươi phạm tội lần đầu, nếu ngươi còn tái phạm, Kỳ Lân các ta nhất định không tha cho ngươi. Vâng. Nếu Kỳ Lân tiên sinh còn ở Sở Quốc, chấm tất nhiên vẫn có chút kiêng dè. Nhưng mà đây là tín vật tượng trưng cho thân phận của Kỳ Lân tiên sinh, sao lại ở trong tay người? Đây là người của chấm tìm thấy ở Kỳ Lân Hiên Sở Quốc. Sau khi Thẩm Thành Giao lên ngôi, Kỳ Lân tiên sinh đã sớm rời khỏi Sở Quốc, nếu không thì ông ấy cũng sẽ không để lại lệnh bài ở Sở Quốc. Chấm muốn cưới Thẩm Thành Giao, ai cũng không cản được. Vậy nếu Lâm Tể ra tay ngăn cản thì sao? Hắn là cái thá gì chứ? Chỉ là một con bọ hôi thôi. Hắn mà dám ngăn cản, chấm sẽ diệt hắn. Chấm cảnh cáo cô một lần nữa, bảo binh mã của cô đừng có manh động, dám phá hỏng chuyện tốt của chấm, chấm diệt Lê Quốc của cô dễ như trở bàn tay. Bệ hạ, Cố Trường Khanh kia cuồng vọng như vậy, chắc chắn là rất tự tin với 9 phần sính lễ của hắn. Chúng ta nên làm gì bây giờ? Vậy thì sao? Chấm còn chuẩn bị phần sính lễ thứ 10, là thứ mà hắn không thể nào sánh bằng. Truyền lệnh xuống. Chấm muốn lấy bản thân mình làm phần sính lễ thứ 10, lấy toàn bộ Giang Sơn Đại Lê làm sính lễ, tự mình dâng lên cho tiên sinh. Sính lễ thứ 8, một tòa thành trì của Lê Quốc. Sính lễ thứ 9, 100 con ngựa tốt của Lê Quốc. Lễ cuối. Không biết những sính lễ này tiên sinh đã hài lòng chưa? Lâm Tề, ngươi còn gì để chối cãi nữa? Cái gì mà 9 phần sính lễ, rõ ràng là phần thưởng Lê Quốc cho ngươi, vì đã bán đứng Sở Quốc ta. Ngươi thật là vô liêm sỉ, còn dám mang đến đại điện của Sở Quốc ta kiêu căng. Chấm chưa bao giờ nghĩ tới ngươi lại hẹp hòi như vậy. Ngươi thấy chấm mở tiệc Kỳ Lân, liền sinh lòng đố kỵ, cấu kết ngoại địch, dùng cách này để làm nhục chấm. Ngươi làm vậy thật được cười. Ta đã nói rồi, ta không phải là gian tế, bọn họ cũng không phải ta sắp đặt. Ngươi còn muốn cãi? Ngươi thật sự cho rằng năm xưa chấm tha cho ngươi một mạng là không dám giết ngươi sao? Nữ đế bệ hạ, xin hãy cẩn ngôn. Câm miệng. Lâm Tề rốt cuộc đã hứa hẹn gì với ngươi, để ngươi cùng hắn hợp mưu như vậy? Nữ đế bệ hạ sao lại không nghe lọt tai vậy? Ta đường đường là nguyên soái Lê Quốc, lần này đến đây là thay mặt nữ đế bệ hạ đến dâng sính lễ cho tiên sinh. Nói bậy, ta thấy Lâm Tề là giả, ngươi cũng là giả. Ngươi một con tiện tỳ, hết lần này đến lần khác khiêu khích ta, thật coi nguyên soái Lê Quốc ta đây ăn chay sao? Nữ đế bệ hạ nhà ta còn nói, nguyện cùng tiên sinh nên duyên vợ chồng. Nếu kẻ nào dám ngăn cản, giết không tha. Giết không tha. Khẩu khí thật lớn. Thiên tử Ngụy Quốc đến. Giết không tha, khẩu khí thật lớn. Có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Tham kiến Ngụy Vương bệ hạ. Tham kiến Ngụy Vương bệ hạ. Thành Giao, ngày đại lễ khai quốc long trọng như thế này, nếu có kẻ nào dám quấy rối, cứ việc bẩm báo với ta. Bất kể có là nguyên soái gì hay là nữ đế gì, ta tuyệt không dung tha. Ngươi, các người thật to gan. Nhìn thấy thiên tử Ngụy Quốc, sao không quỳ? Kẻ dám bảo ta quỳ, hoặc là chưa sinh ra, hoặc là đã chết rồi. Ngươi thật to gan, dám ăn nói ngông cuồng trước mặt Ngụy Vương. Ngươi đang tìm đường chết. Kẻ to gan là ngươi. Ngụy Vương nho nhoi vừa mới đến, cô đã khúm núm định hót như vậy. Cô rốt cuộc là nữ quan của Sở Quốc ta hay là nữ quan của Ngụy Quốc hắn? Được lắm, quả nhiên là Lục Trưng, Lục đại tướng quân vang danh thiên hạ. Nói chuyện thật là có khí phách. Ngươi đừng quên, Ngụy Quốc ta là đệ nhất trong thất hùng, ngay cả vua của 6 nước còn lại gặp ta cũng phải cúi đầu. Hắn dựa vào đâu mà dám ngồi ung dung trước mặt ta? Ngươi rốt cuộc có bản lĩnh gì? Bản lĩnh của ta, sợ là ngươi không dám nhìn thẳng. Lâm Tề, ngươi đừng có mà ngông cuồng. Ngụy Vương bệ hạ, hắn chính là người chồng bị nữ đế của chúng ta dùng bỏ. Lâm Tề chính là hắn, bám váy nữ đế suốt 5 năm trời, giống như một con chó hoang, vẫy đuôi xin ăn.
Giao Nhi, những gì nàng ta nói là sự thật sao? Ngụy Vương bệ hạ, những gì ta nói đều là sự thật. Lâm Tề chỉ là một tên nhà quê thổ lỗ, 4 thân bất toại, ngũ cốc bất phân. Nếu không phải nữ đế bệ hạ chúng ta tốt bụng cứu mạng hắn, thì hắn đã sớm thôi dưỡng ngoài đồng hoang trở thành một kẻ chết rồi. Bệ hạ, người thấy có đúng không? Giao Nhi sống với kẻ bất tài này 5 năm trời, nàng khổ nhiều rồi. Hôm nay trẫm đến đây chính là để giải quyết mọi phiền não cho nàng. Nhân dịp đại lễ này, trẫm muốn thêm chuyện vui mừng. Trẫm muốn lập nàng làm hoàng hậu. Đợi đến ngày mai, Đại Ngụy và Đại Sở ta sẽ cùng sánh vai thiên hạ. Này chấm, Minh quân Đại Ngụy nguyện cưới nữ đế Đại Sở làm thê tử, dùng quốc lễ cao nhất của Đại Ngụy, tam thư lục lễ, 10 dặm hồng trang, để tỏ lòng thành. Ngụy Vương muốn nghênh đón nữ đế kìa. Sính lễ đầu tiên là Thiên Cung Dạ Minh Châu, trị giá 10 vạn lượng hoàng kim. Thiên Cung Dạ Minh Châu, nghe nói ban đêm có thể biến đất trời thành ban ngày. Viên trước đó đã bị hủy trong chiến loạn rồi, không ngờ trên đời này còn một viên khác. Sính lễ đầu tiên đã quý giá như vậy rồi, những sính lễ sau sợ rằng không thể lường được. So ra như vậy, sính lễ của điện hạ Lê Quốc đúng là keo kiệt, quá kém sắc rồi. Sính lễ thứ hai. Bệ hạ, những người này đều là người của Đại Ngụy, xem ra cả hoàng cung đều đã bị Đại Ngụy chiếm đóng rồi. Đừng quan tâm bọn họ, hiện giờ trẫm chỉ muốn gặp Lâm Tề. Sính lễ thứ 9. Trăm chiến thuyền của Đại Ngụy, trị giá 1000 vạn lượng hoàng kim. Hạm đội của Đại Ngụy có thể nói là chiến bách thắng. Ngụy Vương mang trăm chiến thuyền đến làm sính lễ. Đại Sở chúng ta chẳng phải có thủy quân cho riêng mình sao? Quả nhiên là thiên tử Đại Ngụy. Sính lễ như vậy trên đời này còn ai có thể đưa ra được nữa? Sính lễ của thiên tử Ngụy quốc ta há có thể so với mấy thứ đồ bẩn thỉu của nước các ngươi. Những thứ các người tặng bất quá chỉ là đồ muối chua. Nữ đế bệ hạ nhà ta đã nói, trên đời này không có gì xứng đáng với thân phận của tiên sinh, chỉ có sính lễ thứ 10 mà nước ta dâng tặng mới xứng với tài năng kinh thế hai tục của tiên sinh. Lâm Tề hắn chỉ là một tên phế vật vô dụng, sống cũng chỉ lãng phí lương thực. Chó còn biết trong nhà hộ viện, hắn còn không bằng con chó. Còn sính lễ thứ 10, hắn xứng sao? Chó mà mọc được ngà voi. Các ngươi đều là người phàm bắt thịt, sao hiểu được sự phi phàm của tiên sinh? Sính lễ thứ 10, ngươi lấy ra đây, ta muốn xem thử cái gọi là sính lễ thứ 10 trong miệng các ngươi rốt cuộc là thứ gì. Đợi khi nữ đế bệ hạ nhà ta đích thân đến, các ngươi tự nhiên sẽ biết. Ngươi thật là cứng miệng. Giao Nhi, sính lễ mà ta tặng nàng có hài lòng không? Đa tạ Ngụy Vương bệ hạ đã chiếu cố. Xin thứ cho Thanh Giao không thể đồng ý việc cầu hôn. Chẳng lẽ nàng không hài lòng với 9 phần sính lễ mà ta tặng nàng? 9 phần sính lễ đều quý giá vô cùng. Chỉ là Thanh Giao đã sớm trao chọn con tim cho Kỳ Lân tiên sinh, cả đời này không gả cho ai khác ngoài huynh ấy. Bệ hạ, thần thấy thiên tử Ngụy quốc thật lòng như vậy. Tuy Kỳ Lân tiên sinh là người tài giỏi vô song, nhưng đối với người luôn xa cách, khó gần gũi, thần nghĩ chi bằng cứ đồng ý lời cầu hôn của thiên tử Ngụy quốc. Thượng quan Tình, ngươi thật là quá phận. Ngụy Vương bệ hạ, Kỳ Lân tiên sinh sẽ sớm đến thôi. Chuyện này hắn không đến được, vì hắn đã rời khỏi Sở quốc rồi. Cái gì? Sao ta không biết chuyện này? Ta đã rời khỏi Sở quốc. Ngươi chỉ là đang trốn sau lưng Thẩm Thanh Giao, sống sót vài năm, lại nghĩ mình là bậc kỳ tài sao? Ở đây có chỗ cho người lên tiếng sao? Ta xem hắn còn muốn giả làm Kỳ Lân tiên sinh nữa kìa. Không cần phải giả. Tiên sinh, hắn vốn dĩ chính là, ý ngươi là tên vô dụng này là Kỳ Lân tiên sinh. Cả thế giới đều biết Kỳ Lân tiên sinh có một tấm Kỳ Lân lệnh, có thể điều động Kỳ Lân vệ mạnh nhất thế gian. Người có lệnh bài không? Kỳ Lân lệnh không có ở trên người ta. Lâm Tề à, Lâm Tề, ngươi thật là gan to. Không có Kỳ Lân lệnh mà dám mạo nhận thân phận Kỳ Lân tiên sinh. Cũng đúng, loại người như ngươi sợ rằng ngay cả Kỳ Lân lệnh là gì cũng không biết. Cố Trường Khanh, thân phận của tiên sinh cần gì phải dùng lệnh bài để chứng minh? Ngươi dám bất kính với tiên sinh. Cơn thịnh nộ của tiên sinh, Ngụy quốc các người không gánh nổi đâu. Chỉ hắn thôi sao? Ta chỉ dùng một ngón tay cũng có thể bóp chết hắn. Ngươi không phải là không có Kỳ Lân lệnh sao? Ta sẽ mở mang tầm mắt cho ngươi. Kỳ Lân lệnh sao lại ở trên tay ngươi?
Chẳng lẽ ngươi chính là Kỳ Lân tiên sinh? Ban đầu định dùng lệnh bài để làm nhục Lâm Tề một phen, không ngờ lại khiến Thẩm Thanh Giao hiểu lầm ta là Kỳ Lân tiên sinh. Thôi được, vậy ta sẽ làm Kỳ Lân tiên sinh một lần. Ta vốn không muốn lộ diện, nhưng sự đã đến nước này, ta không giả vờ nữa. Đúng vậy, ta chính là Kỳ Lân tiên sinh. Tiên sinh, những năm qua ngài đã nhiều lần cứu Giao Nhi khỏi nguy nan. Giao Nhi khắc cốt ghi tâm, hôm nay cuối cùng cũng được diện kiến chân dung của tiên sinh. Chỉ là sao vậy, nàng lại không vui? Sao Giao Nhi lại không vui được chứ? Chỉ là không ngờ tiên sinh lại là Ngụy Vương bệ hạ. Nghĩ lại cũng đúng, tiên sinh là thân phận gì chứ? Nếu không phải dựa vào Ngụy Quốc đứng đầu thất hùng, thì làm sao có thể xây dựng Kỳ Lân Các? Thế lực lớn mạnh như vậy, nàng nói không sai. Không có Ngụy Quốc của ta thì sẽ không có Kỳ Lân Các. Ngươi thật to gan. Chỉ bằng ngươi muốn một mình gây dựng bá nghiệp, ngươi dám nghi ngờ ta sao? Ngươi có biết Kỳ Lân Các vì sao mà được xây dựng, và vì sao lại có cái tên này? Vì sao lại trở thành thế lực đứng đầu thiên hạ? Ngươi không biết, bởi vì ngươi căn bản không biết gì về đáy sâu của Kỳ Lân Các. Đừng nói là một Ngụy Quốc, cho dù là 10, trăm, ngàn Ngụy Quốc, Kỳ Lân Các ta cũng có thể dễ dàng tiêu diệt. Khí thế trên người hắn sao lại khiến ta kinh hãi như vậy? Nhất định là ảo giác. Lâm Tề, ngươi đừng cứng miệng nữa. Trên tay ta chính là Kỳ Lân lệnh. Vậy ngươi có biết ý nghĩa của Kỳ Lân lệnh không? Phận sự và trách nhiệm của nó, ngươi gánh vác nổi sao? Ngươi thật sự cho rằng ngươi cầm Kỳ Lân lệnh thì ngươi chính là Kỳ Lân tiên sinh sao? Lâm Tề, ngươi im miệng cho trẫm. Hắn cầm Kỳ Lân lệnh, hắn không phải Kỳ Lân tiên sinh. Chẳng lẽ ngươi là? Những năm qua là hắn vẫn luôn âm thầm ủng hộ trẫm, giúp đỡ trẫm. Điều này trong lòng trẫm rất rõ ràng. Nghe rõ chưa? Hắn, Cố Trường Khanh, lòng lang dạ sói, sớm có ý định thôn tính Sở Quốc. Lần này mạo danh thế thân, chẳng qua là vì muốn lấy lòng cô. Với bản tính của hắn, nếu Sở Quốc rơi vào tay hắn, chắc chắn dân chúng sẽ lầm than, im ngay. Với thân phận là Ngụy Vương điện hạ, hắn cần gì phải mạo nhận là Kỳ Lân tiên sinh? Còn ngươi, những năm nay luôn đi theo sau trẫm, sợ là chỉ học được cách tự mình nằm mơ, nghĩ viển vông hão huyền. Thẩm Thanh Giao, ta nói lại lần nữa, hắn, Cố Trường Khanh, không thể tin. Đủ rồi, người rốt cuộc còn muốn làm loạn đến bao giờ? Bệ hạ, hắn đây là ghen tuông trắng trợn. Ghen tuông. Những năm qua, người nhiều lần cứu trẫm khỏi nguy nan là hắn. Người vì trẫm mà bày mưu tính kế cho Giang Sơn này là hắn. Người giúp trẫm lên ngôi hoàng đế cũng là hắn. Còn ngươi chỉ biết lần lượt khiến trẫm thất vọng. Ngươi có tư cách gì mà ghen tuông? Lâm Tề, ngươi đang tự rước lấy nhục nhã. Giao Nhi, tình cảm của ta dành cho nàng, trời đất chứng giám, nhật nguyệt có thể soi. Giờ nàng đã biết sự thật. Ta chỉ hỏi nàng một câu, nàng có nguyện ý thành thân với ta không? Ta nguyện ý. Không biết xấu hổ. Đừng đi. Thẩm Thanh Giao, cô muốn lấy chồng, ta không còn gì để nói. Nhưng trước đó, cô cần thoái vị. Người có ý muốn trẫm thoái vị sao? Ngươi đây là đang công khai tạo phản. Nữ đế một nước, sao có thể gả cho quân vương nước khác làm phi tần chứ? Cô muốn tự hạ thấp bản thân, ta không quan tâm. Nhưng đừng hòng lấy bách tính Sở Quốc ta làm áo cưới. Ngươi chỉ là một con kiến hèn mọn, có tư cách gì mà ở đây chỉ tay múa chân? Người đâu, bắt hết bọn chúng lại cho ta. Vì sao binh lính Ngụy Quốc lại xuất hiện ở đây? Sợ rằng trong ngoài cung cấm này đã bị binh mã Ngụy Quốc bao vây rồi. Thẩm Thanh Giao, đến giờ cô vẫn chưa rõ mục đích thật sự của Cố Trường Khanh sao? Tuyệt đối không thể nào Kỳ Lân tiên sinh lại hãm hại trẫm. Hắn làm vậy ắt có lý do của hắn. Còn ngươi thì khắp nơi đối đầu với trẫm. Tâm địa phản nghịch của ngươi, trẫm đã sớm nhìn thấu rồi. Lâm Tề, ngươi cả gan phạm thượng, giờ còn ở đây hồ ngôn loạn ngữ. Ngươi cứ chờ đến ngày bắt đầu đi. Muốn lấy đầu ta, phải xem Kỳ Lân vệ của ta có đồng ý hay không đã. Đủ rồi, ngươi còn muốn ngụy biện đến bao giờ? Ngươi căn bản không phải Kỳ Lân tiên sinh, ngươi không có Kỳ Lân lệnh, làm sao điều động được Kỳ Lân vệ? Lâm Tề, hôm nay nếu ngươi chịu ngoan ngoãn ở trong ngục thì ngươi còn có thể sống sót. Hôm nay dù ngươi có sống hay chết đều là do ngươi tự chuốc lấy. Đủ rồi, ta không muốn gặp hắn nữa. Người đâu, bắt tên này lại cho ta, lăng trì xử tử.
Bảo vệ bệ hạ. Nữ đế Lê Quốc giáng lâm. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách like và đăng Hỗn xược, cô dám làm nữ quan của chấm bị thương. Nàng ta chỉ là một gian tế của Ngụy Quốc. Chấm làm vậy là đang giúp ngươi. Sao ngươi không hiểu chuyện, lại còn trách tội chấm? Nói bậy. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Đương nhiên là đến cầu hôn Kỳ Lân tiên sinh. Chấm và Kỳ Lân tiên sinh tình đầu ý hợp. Chàng ấy tuyệt đối không thể nào liếc mắt nhìn ngươi. Ta khuyên ngươi đừng nên tự dứt lấy nhục. Tình đầu ý hợp bất quá là ngươi một phía tình nguyện mà thôi. Chẳng lẽ là ngươi sợ hãi Kỳ Lân tiên sinh cuối cùng lựa chọn là chấm, mà không phải ngươi sao? Thật nực cười. Vậy chấm liền lui một bước, cùng ngươi công bằng cạnh tranh, xem thử Kỳ Lân tiên sinh rốt cuộc lựa chọn ai. Tiên sinh, vẫn mong ngài nói cho nàng ta biết người trong lòng ngài yêu là ai. Hắn là Kỳ Lân tiên sinh. Không sai, hắn chính là những năm qua âm thầm phò tá ta, bảo vệ ta, quan tâm ta. Thử hỏi như vậy hắn lại làm sao có thể để mắt tới ngươi? Thẩm Thanh Giao, ngươi không chỉ không có tài trị quốc, ngay cả ánh mắt nhìn người cũng không có. Cố Trưởng Khanh, vừa rồi ngươi nói muốn cưới Thẩm Thanh Giao làm vợ, thì ra là dùng loại thủ đoạn hèn hạ này. Ngươi có lời cứ nói thẳng, không cần vòng vo Tam Quốc. Nói thật cho ngươi biết, người bên cạnh ngươi, vị Ngụy Quốc thiên tử này, chỉ là một kẻ theo đuổi danh tiếng và vinh quang thôi. Hắn và Kỳ Lân tiên sinh không có quan hệ gì. Ta và ngài ấy đã sống chung từng ngày suốt nhiều năm, sao có thể nhầm được? Huống hồ, hắn nắm giữ Kỳ Lân lệnh, thân phận càng không cần phải nghi ngờ. Nói nhiều như vậy, thì ra là ta nói gà ngươi nói vịt mà thôi. Chấm hôm nay chính mình mang theo lễ hỏi thứ 10 dâng cho tiên sinh, mong cầu nhân duyên đời này. Đến lúc đó là người hay là quỷ, rồi sẽ rõ. Cứ tưởng mình là thần mà lừa dối. Không có gì tốt thì đừng có mà ba hoa. Lấy một chiếc xe ngựa cũ nát làm lễ vật cầu hôn thứ 10. Không sợ cười đến rụng răng sao? Một Huyền Linh, ta khuyên ngươi đừng phí công vô ích. Chấm mới là người trong lòng của Kỳ Lân tiên sinh. Cho dù ngươi có lấy ra chân kỳ dị bảo gì đi chăng nữa, hắn cũng không thể nào liếc mắt nhìn ngươi. Ngươi cười cái gì? Chẳng lẽ là tức giận đến mức mất mặt? Chấm cười ngươi ngông cuồng tự đại, tự cho mình là đúng. Chấm cười ngươi có mắt như mù, không nhận ra chân long. Chấm cười ngươi thiển cận, không biết trời cao đất rộng. Một Huyền Linh, ngươi đến đây chính là tự chui đầu vào lưới. Lê Quốc của các ngươi nhất định sẽ bị diệt vong. Chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng. Cút. Ngươi muốn làm gì? Chấm muốn làm gì? Ngươi nghĩ chấm muốn làm gì? Lùi lại, ngươi dám? Hôm nay Uyển Linh tự mình mang theo 10 lễ vật cầu hôn đến cầu xin tiên sinh kết duyên. Hôm nay Uyển Linh tự mình mang theo 10 lễ vật cầu hôn đến cầu xin tiên sinh kết duyên. Sao lại như vậy? Nàng ấy là bậc cửu quốc, sao lại quỳ gối trước kẻ này? Uyển Linh thành tâm thành ý cầu xin tiên sinh kết duyên, mong tiên sinh thương xót. Tại sao cô muốn cầu hôn ta? Nếu ta nhớ không lầm thì ta và cô hình như không quen biết nhau. Tiên sinh có tài kinh thiên động địa, có trí nuốt trời trùng đất. Trên đời này có nam tử như tiên sinh, thử hỏi có nữ tử nào lại không động lòng? Lại có nữ tử nào không muốn cùng chàng nên duyên vợ chồng? Chấm không giống như kẻ nào đó, mắt cao hơn đầu, không biết tự lượng sức mình. Chấm thấy ngươi mới là kẻ có mắt như mù. Hắn, Lâm Tề, là cái thá gì mà ngươi? Toàn thân chẳng có chỗ nào ra hồn, vô tài vô đức, sớm đã bị chấm dùng bỏ. Nếu ngươi muốn cầu thân với hắn, cứ việc nói thẳng với chấm, đâu cần phải tốn công như vậy. Chấm thậm chí có thể tự tay đưa hắn đến Lê Quốc cho ngươi. Đây là do người tự nói đấy. Đừng có mà hối hận. Chấm đã có thể phế bỏ hắn thì sẽ không hối hận. Vậy nếu Lâm Tề chính là Kỳ Lân tiên sinh thì sao? Các người đều nói hắn là Kỳ Lân tiên sinh. Ta biết hắn không phải. Cho dù hắn có là, chấm cũng sẽ không thèm liếc mắt nhìn hắn lấy một cái. Hắn gây ra nhiều chuyện như vậy,
Chấm hận không thể băm hắn ra thành trăm mảnh. Được, từ hôm nay trở đi, cô không còn là quân vương của ta. Ta cũng không còn là thần tử của cô. Chúng ta ân đoạn nghĩa tuyệt. Từ nay về sau, Thẩm Thanh Giao, tự cầu phúc cho bản thân đi. Chúng ta đi. Đứng lại. Ai cho phép ngươi đi? Đứng lại. Ai cho ngươi đi? Cố Trường Khanh, ngươi muốn động võ sao? Một Quyền Linh, ta nói cho cô biết, đừng phá hỏng chuyện tốt của ta. Đây là cô tự mình tìm chết. Tinh nhuệ của ta đã bao vây nơi này rồi. Chỉ là một con ruồi nhặng, chưa có lệnh của ta thì đừng hòng bay ra ngoài. Chấm xem ngươi là muốn nếm thử hương vị của thiết kỵ Lê Quốc ta. Thiết kỵ Lê Quốc cũng chỉ là một lũ khỉ biết cưỡi ngựa mà thôi. Trước mặt hàng vạn đại quân Ngụy Quốc ta không chịu nổi một đòn. Chỉ bằng vào bọn chúng cũng muốn cản ta sao? Yên tâm, ta sẽ cho ngươi một cái chết thống khoái. Chúng tướng sĩ, bắt tên này cho ta. Sao có thể như vậy? Bọn họ là ai? Chủ thượng, quân Ngụy bên ngoài đã bị ta tiêu diệt toàn bộ. Điều đó không thể nào. Ta mang theo là 100 tên tinh nhuệ. Người của ngươi cho dù lợi hại đến đâu cũng không thể nào lặng lẽ giải quyết hết bọn chúng được. Đây đều là do lão sư tự mình huấn luyện. Kỳ Lân vệ, cho dù người của ngươi là tinh nhuệ, trước mặt bọn họ cũng chỉ là đồ giấy vụn, không chịu nổi một đòn. Ta vốn không muốn so đo với các ngươi, nhưng các ngươi lần này đã phạm vào tội lợi dụng cơ hội mà không biết điều. Sự tình đã đến nước này, mối thù giữa chúng ta nên tính toán cho rõ ràng. Lâm Tề, ngươi nghĩ ta sẽ sợ một con kiến hôi như ngươi sao? Cố Trường Khanh, ta từng tha cho ngươi một mạng, vốn tưởng rằng ngươi sẽ biết sửa đổi lỗi lầm. Xem ra là ta sai rồi. Ngụy Vương ngươi, đến đây là kết thúc. Tiên sinh, ngươi sao vậy? Kỳ Lân tiên sinh, ngươi nói gì? Hắn là Kỳ Lân tiên sinh. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Thẩm Thanh Giao, ngươi đừng tự lừa dối mình nữa. Kỳ thực trong lòng ngươi sớm có suy đoán, chỉ là không muốn thừa nhận. Ngươi sao không thử đọc ngược tên Lâm Tề xem? Lâm Tề, Tề Lâm, Kỳ Lân. Không sai, vì bị ngươi muôn vàn sỉ nhục, tùy ý dùng bỏ lại giam vào thiên lao. Lâm Tề chính là Kỳ Lân tiên sinh mà ngươi vẫn luôn tìm kiếm. Không, không, các ngươi đều đang lừa chấm. Chấm không tin. Tên chỉ là trùng hợp mà thôi. Kỳ Lân vệ, bắt hắn lại. Đừng, ngươi không thể động vào hắn. Cô muốn bảo vệ hắn. Ngụy quốc cường thịnh, chấm không muốn để Sở quốc cùng hắn kết thù, khiến bá tánh lại lâm vào cảnh lầm than. Bây giờ cô mới biết lo cho bá tánh sao? Lâm Tề, ngươi không cần mỉa mai chấm. Chấm muốn hỏi ngươi cho rõ, ngươi đã là Kỳ Lân tiên sinh, vì sao không nói cho chấm biết? Ngươi rõ ràng biết tâm ý của cha đã nói rồi. Nhưng bệ hạ có tin không? Ta đã nhiều lần nói ta chính là Kỳ Lân tiên sinh, nhưng kết quả thì sao? Là sỉ nhục, là chế giễu. Cô thà tin tưởng hắn là, cũng không muốn tin tưởng ta là, bởi vì cô cảm thấy Kỳ Lân tiên sinh nên cao cao tại thượng, chứ không phải là một kẻ như ta. Cái thứ phế vật trong miệng cô. Chấm thật sự không nên không tin lời ngươi, nhưng chấm cũng có nỗi khổ tâm. Chấm phải vì thiên hạ bá tánh mà lo lắng, mà vì bá tánh lo lắng. 5 năm nay, nếu không phải ta phái Phùng Việt Sơn đi an phủ lòng dân, cô có thể có được sự ủng hộ của bá tánh sao? Nếu không phải ta phái Lục Trinh đi bình định chiến loạn, thì cô làm sao có thể trong vòng 2 năm ngắn ngủi mà giải quyết được chiến sự kéo dài hơn 10 năm? Nếu không phải ta phái bá Lý Phi Dương đi bảo vệ đất nước, thì cô làm sao có thể nắm giữ được Giang Sơn này? Cô đã lo lắng được điều gì? Gạt những điều đó sang một bên. Chẳng lẽ ngươi không đủ thẳng thắn sao? Nếu ngươi sớm nói cho chấm biết sự thật, thì mọi chuyện đã không đến nông nỗi này. Vậy ý cô là tất cả đều là lỗi của ta sao? Chẳng lẽ không phải? Chấm có thể cho ngươi một cơ hội tha thứ cho sự lừa dối của ngươi, chỉ cần ngươi xin lỗi chấm. Cô muốn ta xin lỗi cô sao? Sao ngươi lại không muốn? Thẩm Thanh Giao, ngươi thật không thể lý giải được. Ngươi im miệng. Lâm Tề đã hy sinh cho ngươi nhiều như vậy, ngươi không biết ơn thì thôi đi. Bây giờ lại vì thể diện của mình
mà đảo ngược trắng đen. Huynh ấy có lỗi gì? Nếu ngươi không biết trân trọng, vậy chấm sẽ thay người trân trọng huynh ấy. Ngươi muốn làm gì? Chấm đã nói rồi, hôm nay đến đây là để cầu hôn Kỳ Lân tiên sinh. Một Quyền Linh, ngươi không cần phải giả vờ giả vịt ở đây. Ngươi chẳng qua cũng chỉ là tham lam danh tiếng của Kỳ Lân tiên sinh, muốn mượn Kỳ Lân Các để mở rộng thế lực của Lê Quốc các ngươi. Ngươi giở trò tính toán như vậy, thật sự cho rằng chúng ta không hay biết gì sao? Thẩm Thanh Giao, đừng dùng lòng dạ tiểu nhân của ngươi để phỏng đoán tâm tư của chấm. Chấm và ngươi không phải người cùng đường. Ta, Một Quyền Linh, không phải tham lam danh tiếng của tiên sinh, mà là ngưỡng mộ tài hoa của tiên sinh, kính phục tấm lòng trung trinh của tiên sinh. Cho nên hôm nay, nguyện dâng 10 phần sính lễ cho tiên sinh, nguyện cùng tiên sinh kết tóc 100 năm. Không, chấm không tin. Các ngươi đều lừa chấm. Một lúc ngụy biện, chấm không cần ngươi tin. Thẩm Thanh Giao, ngươi chỉ cần biết, ngươi không xứng với Lâm Tề. Giả dối, đều là giả dối, đều là lời lẽ đường hoàng giả tạo. Đúng vậy. Còn cái gì mà 10 phần sính lễ? Chúng ta rõ ràng chỉ thấy có 9 phần. Lấy đâu ra phần thứ 10? Cho dù nàng ta có, nhưng các vị đều đã thấy 9 phần sính lễ trước đó đã sơ sài như vậy, không thể nào mang ra ngoài được. Còn trông chờ phần thứ 10 của nàng ta, có thể lấy ra thứ tốt gì? Đúng vậy, đúng vậy. Với địa vị và tầm nhìn của Kỳ Lân tiên sinh, khắp thiên hạ này, vạn vật đều là bụi trần. Vì vậy, chấm chỉ có thể lấy ngọc tỷ truyền quốc của Lê Quốc làm phần sính lễ thứ 10, tặng cho tiên sinh. Ngọc tỷ truyền quốc. Phùng huynh, ta không nghe nhầm chứ? Quốc chủ lại muốn đem ngọc tỷ truyền quốc làm sính lễ tặng người khác, sao có thể như vậy? Nói thì hay lắm. Ngọc tỷ đâu? Ngươi lấy ra xem nào. Đúng vậy, nói không bằng chứng. Ta thấy ngươi căn bản là đang hư trương thành thế. Ngọc tỷ truyền quốc đại diện cho Giang Sơn của một nước. Chấm không tin ngươi thật sự sẽ đem Lê Quốc của ngươi tặng cho hắn. Đây, thật sự là ngọc tỷ truyền quốc sao? Nữ đế Một Quyền Linh của Lê Quốc, từ hôm nay trở đi, long bào đổi thành phượng bào. Nguyện lấy Giang Sơn làm sính, công quốc vì lễ. Một lời cầu hôn từ Lê Quốc đến Kỳ Lân tiên sinh. Từ nay về sau, chàng làm vua, ta làm hậu. Không, người không thể tiếp. Nàng ta đầy lời dối trá. Nàng ta mới lên ngôi chưa được 1 năm, sao có thể nhường ngôi cho người khác? Chấm tuyệt không tin. Ta tin. Ta ở bên cạnh cô 5 năm. Cái gì là chân thành, cái gì là giả dối, ta nhìn rõ một một. Ta cũng chịu đủ rồi. Bỏ ra tất cả, lại bị sỉ nhục. Chấm biết, ngươi đang giận chấm. Ngươi muốn chấm hối hận, muốn chấm xin lỗi ngươi. Thẩm Thanh Giao, cô hãy rõ ràng, cô và ta không phải phu thê, cũng không phải quân thần. Cô hối hận cũng được, xin lỗi cũng được, đều không liên quan đến ta. Lâm Tề, ngươi thật sự muốn rời bỏ chấm sao? Thẩm Thanh Giao, cô hãy rõ ràng, từ đầu đến cuối đều là cô từ bỏ chàng ấy. Sao cô còn mặt mũi nói những lời này? Bệ hạ, xin tự trọng. Ngươi biết mà, chấm vẫn còn yêu ngươi. Cô chỉ yêu thân phận Kỳ Lân tiên sinh, yêu người trong tưởng tượng của cô. Còn hắn là ai không quan trọng. Không phải, không phải. Ta chưa từng nghĩ quyền lực sẽ ăn mòn cô thành ra thế này. Từ khi cô coi ta là vết nhơ, muốn tự tay giết ta, cô đã không còn là Thẩm Thanh Giao mà ta quen biết. Còn ta
cũng không còn là Lâm Tề của ngày xưa. Thẩm Thanh Giao, giờ thì nàng đã thấy rõ bộ mặt thật của hắn rồi chứ. Có người mới, liền ruồng bỏ nàng không thương tiếc. Loại đàn ông như vậy, căn bản không đáng để lưu luyến. Cố Trường Khanh, người đã biết thân phận của ta, hà cớ tự đào mộ chôn mình, khai cùng không có tên quay đầu. Lâm Tề, ngươi đừng tưởng rằng ta chỉ mang theo 100 tên lính tinh nhuệ. Nói cho người biết, hiện tại ngoài thành đã tập kết 10 vạn đại quân. Chỉ cần ta ra lệnh một tiếng, Bình Mã Ngụy quốc ta sẽ san bằng Sở quốc. Lâm Tề, cho dù ngươi là Kỳ Lân tiên sinh thì đã sao? Cho dù Kỳ Lân vệ của ngươi có thể lấy một địch 10 thì đã sao? Các người chung quy là... Vậy ngươi cứ thử xem, sợ là người của ngươi còn chưa tới thì ngươi đã bị bọn họ giết rồi. Ngươi dám sao? Bọn chúng chỉ cần dám động một cọng lông tơ của ta, binh mã của ta sẽ san bằng Sở quốc trong nay mai. Đến lúc đó, mạng sống của bá tánh đều phải tính lên đầu Lâm Tề ngươi. Vô sỉ! Kỳ Lân tiên sinh lo nghĩ cho thiên hạ, lấy an nguy thiên hạ làm trọng. Cho dù bản thân phải chết, cũng không đỡ nhìn bá tánh thiên hạ phải chịu khổ. Lấy tính mạng bá tánh ra uy hiếp, người có xứng là quân vương không? Ta là thiên tử, mạng của ta sao có thể so sánh với lũ dân đen đó được? Lũ dân đen đó chỉ là đá lót đường của ta mà thôi. Đó đều là bá tánh Sở quốc ta. Bá tánh Sở quốc, cô muốn cứu họ cũng được. Chỉ cần cô dâng mình và Sở quốc cho ta, từ nay Sở Ngụy sẽ thành một. Ta đảm bảo với bá tánh Sở quốc sẽ yêu dân như con. Giao Nhi, ý kiến của ta thế nào? Được, chấm đồng ý. Miễn là ngươi không làm hại bá tánh Sở quốc. Không được. Sao vậy? Ngươi vẫn còn vương vấn tình cũ sao? Ngươi nói ngươi yêu dân như con, ta không tin. Hơn nữa, ta sẽ không đem thiên hạ này giao phó cho một nữ nhân. Ta càng không cho phép ngươi nhúng tay vào Sở quốc. Lâm Tề, ngươi quản cũng thật rộng. Sự đã đến nước này, chẳng lẽ ngươi còn cách nào khác? Ngươi còn chưa tự lo cho mình được. Vậy ngươi đã từng nghe qua Tiết Lân quân? Tiết Lân quân chắc cũng thắng rồi đấy. Quân Ngụy đại bại, các người theo ta về. Diện Kiến tiên sinh thắng rồi. Lâm Tề, ngươi vẫn chưa hiểu tình hình sao? Ngoài kia ta có 10 vạn đại quân, Tiết Lân quân của ngươi chỉ vỏn vẹn ngàn người, đã sớm tan thành mây khói. Số lượng đông không phải là yếu tố quyết định. Với sự hiểu biết của ta về quân Ngụy, cho dù trận này ngươi có triệu quân, cũng chắc chắn đại bại. Lâm Tề, cho dù ngươi có khua môi múa mép thế nào cũng vô dụng. Sở quốc đã nằm trong tay ta rồi. Nếu bây giờ ngươi quỳ xuống khấu đầu nhận lỗi, ta có thể rộng lượng tha cho bá tánh Sở quốc. Ngươi không động vào Sở quốc được đâu. Bá tánh, ngươi cũng không động vào được. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh. Ta xem ai dám. Lâm Tề, chẳng phải ngươi luôn tự cho mình là người nhân nghĩa sao? Nếu ngươi dám động vào ta, đại quân của ta nhất định sẽ san bằng Sở quốc. Đến lúc đó, không chỉ mấy chục vạn bá tánh, mà tất cả bọn chúng đều phải chôn cùng ta. Lâm Tề, ngươi đừng manh động. Bây giờ mạng của ta đang nằm trong tay Ngụy vương. Ngươi muốn chết, chúng ta không muốn chết. Ngươi không cần mạng thì cũng phải nghĩ cho chúng ta, nghĩ cho bá tánh thiên hạ chứ. Ngươi làm người không thể ích kỷ như vậy. Lũ tham sống sợ chết, các người có tư cách gì mà nói những lời này? Đừng lại gần. Thả nàng ra. Lâm Tề, đại quân của ta lập tức sẽ tấn công vào hoàng thành. Ngươi muốn đồng quy vu tận không thể nào. Kẻ cười đến cuối cùng là ta. Tay của ta. Bệ hạ, 10 vạn đại quân của người, kẻ chết, người chạy trốn. Ngươi định cười đến cuối cùng bằng cách nào? Lão sư, bá Lý đã trở về. Sao có thể như vậy? Tiết Lân quân của ngươi rõ ràng chỉ có hơn ngàn người, làm sao có thể đánh thắng 10 vạn đại quân của ta? Ta không thể thua được. Lão sư từng nói, hành quân đánh trận cần phải có danh nghĩa chính đáng, cần phải có lòng quyết tâm giết giặc. Cả hai thứ đó, quân người mang đến đều không có. Hơn nữa, Tuyết Lân quân là binh lực mạnh nhất của Kỳ Lân Các.
Mỗi người đều là người tài giỏi. 10 vạn quân của ngươi chỉ có nước chạy trốn. Không, ta không cảm tâm. Tiên sinh, định xử lý hắn thế nào? Hắn coi bách tính như cỏ rác, còn lấy bách tính ra uy hiếp. Nếu là cô định làm thế nào? Vậy thì phải giết. Ta là Ngụy Vương, ta là thiên tử, ta được trời ban mệnh. Thiên tử bất nhân, cũng có thể thay đổi triều đại. Tiên sinh, ta sai rồi. Ngài đại nhân đại lượng, tha cho ta một lần, ta nguyện quy thuận ngài. Bệ hạ, ngài là bậc quân vương, sao có thể cầu xin hắn tha thứ? Cho dù chết, cũng phải chết cho có tôn nghiêm. Đừng làm nhục khí tiết của Ngụy quốc. Người nói nhảm, ta không muốn chết. Tiên sinh, ta nguyện dâng tất cả cho ngài, kể cả Giang Sơn Ngụy quốc. Chỉ cầu ngài rộng lượng. Ân đức của ngài ta cả đời này không quên. Tiên sinh, ta đã cho ngươi cơ hội rồi, tiếc là ngươi không biết trân trọng. Kéo hắn ra ngoài, xử trảm ngay lập tức. Kỳ Lân tiên sinh, đừng giết ta, đừng mà. Lâm Tề, ngươi chỉ là may mắn thôi. Ngụy quốc vong rồi. Lâm Lang, giờ mọi chuyện đã được giải quyết. Không biết huynh có rảnh rỗi cùng ta đến Lê Quốc không đánh vần giao lưu? Được. Lâm tiên sinh, đứng lại. Bệ hạ, còn chuyện gì sao? Lâm tiên sinh, huynh thật sự muốn đi theo nàng ta sao? Chuyện rõ ràng như vậy mà nàng còn không nhìn ra sao? Vậy chúng ta còn cơ hội nào không? Ta biết lỗi rồi. Ta thật sự biết lỗi rồi. Huynh có thể quay về bên ta không? Bệ hạ, cho dù Lâm Tề là Kỳ Lân tiên sinh thì hắn cũng không được phép vô lễ với người như vậy. Đúng vậy, hắn lúc nào cũng nói là một lòng với người, giờ lại cùng nữ đế Lê Quốc kia lén lút qua lại. Cái gì mà Kỳ Lân tiên sinh, ta khinh. Đúng vậy, chấm đúng là sai lầm. Sai lầm khi không tin lời Lâm Tề, sai lầm khi tin tưởng hai tên gian thần các ngươi. Người đâu? Áp giải hai tên loạn thần tặc tử này vào đại lao cho chấm, lập tức xử lý. Bệ hạ tha mạng. Bệ hạ. Chuyện hôm nay ai cũng không được phép nói ra ngoài. Nói Kỳ Lân các ngươi ở Ngụy quốc ta còn bao nhiêu gian tế? Vương gia, đừng đánh nữa. Tất cả gian tế của Kỳ Lân các đều đã bị người bắt hết rồi. Chuyện gì? Vừa rồi lão nô nhận được mật tín. Bệ hạ, băng hà rồi. Người nói cái gì? Hoàng huynh, hắn đi rồi. Hoàng huynh à, Hoàng huynh, sao huynh lại phải đến Sở Quốc chứ? Giờ thì mất mạng rồi. Hoàng huynh, huynh đúng là Tam thập nhi lập. Liên Anh, Hoàng huynh rốt cuộc bị ai giết hại? Bẩm vương gia, tin tức cụ thể đã bị phong tỏa. Chỉ biết hôm đó có mặt ngoài nữ đế Sở Quốc Thẩm Thanh Giao, còn có nữ đế Lê Quốc Một Quyền Linh. À đúng rồi, còn có một người tên là Lâm Tề, cũng không biết lai lịch thế nào. Không quan trọng, trong mắt ta chỉ là ba kẻ thừa sống thiếu chết mà thôi. Vâng, vương gia nói chí phải. Vương gia, chúng ta có thể nhân cơ hội này giành chính ngôn thuận xuất binh đánh Lê, Sở, thừa thế thôn tính hai nước. Thôn tính hai nước gì chứ? Ta và Hoàng huynh tình cảm như huynh đệ ruột thịt. Xuất binh thảo phạt là để báo thù cho Hoàng huynh. Đúng, trả thù cho bệ hạ. Vậy vương gia, chúng ta khi nào xuất binh? Đừng vội, trước đó nước không thể một ngày không có vua. Ta phải lên ngôi hoàng đế. Vâng, vậy thì chúc mừng vương gia lên ngôi hoàng đế. Từ hôm nay trở đi,
Ta chính là chủ nhân của Ngụy Quốc. Lâm Lang, lần này chàng cùng ta đến Lê Quốc. Sao không thấy hộ vệ của chàng đi cùng? Ta lần này ra ngoài chủ yếu là để giải sầu, đưa nhiều người theo, phiền phức lắm. Vậy nếu chúng ta gặp nguy hiểm thì sao? Vậy nếu chúng ta gặp nguy hiểm thì sao? Chàng căng thẳng như vậy làm gì? Ta đáng sợ đến vậy sao? Chúng ta mới quen biết. Như vậy không hay lắm. Có gì không được chứ? Chàng đã nhận ngọc tỷ của ta, vậy Linh Nhi chính là người của chàng. Lẽ nào là chàng sợ ta ăn thịt chàng sao? Sao có thể, nàng đâu phải yêu quái. Ta nghe nói chàng và nữ đế đó thành hôn 5 năm, vẫn chưa động phòng. Chẳng lẽ chàng cũng giống Linh Nhi, còn chưa từng trải sự đời? Thôi, không trêu chàng nữa. Lâm Lang, phía trước chính là biên giới Lê Quốc. Đợi ngày mai thiết chiều, ta sẽ tuyên bố thiên hạ, truyền ngôi hoàng đế cho Lâm Lang. Lần này ta cùng cô đến Lê Quốc, không phải vì ngôi vị hoàng đế. Nếu ta thật sự muốn làm hoàng đế, thì thiên hạ này sớm đã thống nhất rồi. Chẳng lẽ Lâm Lang đối với Linh Nhi có gì không hài lòng sao? Ta biết rõ tâm ý của cô. Lần này ta đến Lê Quốc là muốn giúp cô giải quyết phiền phức. Phiền phức? Triệu Tử Mạc, đã xảy ra chuyện gì? Vì sao xe ngựa lại đột ngột dừng lại? Bẩm bệ hạ, phía trước có một toán binh mã chặn đường chúng ta. Mục Khang, hóa ra là ngươi. Ngươi có ý gì? Thần đệ lo lắng an nguy của bệ hạ, đặc biệt mang quân đến hộ tống bệ hạ hồi cung. Nếu đã như vậy, vậy ngươi đi phía trước mở đường đi. Bệ hạ, đã mấy ngày không gặp, cơ thể lại gầy đi nhiều như vậy, sợ là mắc bệnh gì rồi. Hôm nay đệ mang theo ngự y tới, không bằng để hắn xem cho một chút. Ta thấy không cần đâu. Hắn hôm nay không phải tới để nghênh đón cô, là tới giết cô. Cái gì? Ngươi là thứ gì chứ? Ngươi bất quá chỉ là nam sùng được bệ hạ nhất thời sủng ái, dám bôi nhọ thanh danh của bổn vương. Ngươi đâu? Cái kẻ không biết trên dưới này, cắt lưỡi hắn cho ta. Ai dám? Mục Khang, ngươi biết hắn là ai không? Cũng không hỏi qua chấm một tiếng đã dám động vào hắn. Những việc làm của hoàng tỷ những ngày gần đây, đệ đều biết rất rõ. Hắn bất quá chỉ là nam nhân mà tỷ từ Sở Quốc cướp về. Tỷ còn coi hắn là bảo bối. Ngươi thật hỗn xược, ngươi dám dùng giọng điệu này nói chuyện với chấm. Trong mắt ngươi còn có chấm hay không? Một Quyền Linh, từ giờ phút này trở đi, bổn vương mới là hoàng đế Cửu Ngũ Chí Tôn. Bổn vương mới là hoàng đế Cửu Ngũ Chí Tôn. Chúng ta là người một nhà. Ngươi đây là muốn tạo phản. Đã là người một nhà, sao có thể nói là tạo phản? Giờ đây trên triều đình đều bàn tán về hành động của hoàng tỷ, rất nhiều lời ra tiếng vào. Tỷ có biết bọn họ nói tỷ thế nào không? Đường đường là nữ đế, lại dẫn binh mã Lê Quốc đến Sở Quốc cướp nam nhân mà nữ đế người ta không cần. Tỷ thật là mất mặt xấu hổ. Ngươi im miệng. Ngươi có biết hắn là Kỳ Lân không? Bổn vương mặc kệ hắn là ai, tỷ đã mang hắn về, chính là đang ăn thức ăn thừa của người khác. Tỷ cũng thật là rộng lượng, không biết xấu hổ. Tỷ còn mặt mũi nào mà đi gặp 24 đời tổ tiên nhà họ Mộc chúng ta? Ngươi, nề tình chúng ta lớn lên cùng nhau, bổn vương sẽ cho tỷ một cái chết thống khoái. Chọn một cách đi. Đợi tỷ chết rồi bổn vương thể sẽ chôn tỷ vào lăng mộ hoàng gia họ Mộc. Ngươi, sợ rằng tất cả đều là do ngươi âm mưu từ lâu rồi. Vậy ngươi có biết kết cục của kẻ tạo phản thất bại là gì không? Xưa nay quân tử nhất ngôn, hoàng đế chỉ có một, chỉ có bổn vương mới có thể lãnh đạo Đại Lê, trở lại thời kỳ huy hoàng trước đây. Hơn nữa hôm nay quân lính bao vây, bổn vương sao có thể không nắm chắc phần thắng? Những kẻ dám nói như vậy đều đã trở thành vong hồn dưới đao. Người cũng muốn thử sao? Một Quyền Linh sắp liệt xa nhân thế rồi, để cho nam nhân của cô ở đó mạnh mồm. Giờ cô không cần ân huệ của bổn vương nữa, vậy bổn vương sẽ cho cô được tại nguyện. Từ hôm nay trở đi, Giang Sơn Lê Quốc này là của trẫm. Người đâu? Bắt bọn chúng lại, xử trảm ngay tại chỗ. Lâm Lang, chàng hãy nấp sau lưng ta. Ta nhất định sẽ đưa chàng xông ra ngoài. Thật là một màn kịch bi thương. Các người hãy xuống địa ngục, làm một đội uyên ương bất hạnh đi.
Giang Thái Sư, ý ngươi là sao? Thần vương Mộc Khang, phạm thượng, mưu đồ tạo phản, tội ác tày trời, tội đáng buồn chết. Giang Thái Sư, chẳng phải chúng ta đã thỏa thuận rồi sao? Ngươi nói nhiều quá. Thần, Giang Quyền, đến cứu giá chậm trễ, bệ hạ thứ tội, mau bình thân. May nhờ Thái Sư hộ giá kịp thời, mới không để cho gian kế của tên phản địch này được thực hiện. Thưởng 100 lượng vàng. Tạ ơn bệ hạ. Chắc hẳn vị này chính là Lâm Tề mà bệ hạ đã nhắc đến. Không hổ danh là bệ hạ luôn nhung nhớ. Quả nhiên là người tài giỏi. Thái Sư, quả nhiên đồn đúng như lời, trung thành và tận tâm. Bệ hạ, triều đình hiện giờ đang bất ổn. Tên Mục Khang kia dám cả gan tạo phản, trong triều chắc chắn còn có đồng bọn khác. Thần có một kế, nhất định có thể khiến chúng hiện nguyên hình. Có Thái Sư trấn giữ, thật là phúc của Lê Quốc chúng ta. Mọi việc cứ theo ý của Thái Sư mà làm. Thần tuân lệnh. Bệ hạ, thần ngày mai ở phủ có sắp xếp tiệc tiếp đón, mừng bệ hạ bình an trở về. Mong bệ hạ ghé qua Phụng Thiên Điện, nể mặt Thái Sư một lòng trung thành. Ngày mai trẫm sẽ nể mặt người đến phủ. Tên Mộc Khang kia suýt chút nữa đã khai ra ta. May mà bị ta một đao giết chết. Phụ thân, tiệc mừng ngày mai chuẩn bị thế nào rồi? Đã chuẩn bị thỏa đáng. Chỉ cần tên hôn quân kia bước vào phủ, cô ta đừng hòng ra ngoài được nữa. Tốt. Đợi ngày mai bắt được Mộc Huyền Linh, phụ thân có thể lập tần đế. Đến lúc đó sẽ lấy danh nghĩa thiên tử để hiệu lệnh chư hầu. Phụ thân sẽ là người đứng đầu đất nước này. Tuy nhiên, phụ thân lo lắng tên hôn quân kia có vị đại nguyên soái mới nhậm chức Triệu Tử Mặc. Nàng ta đang nắm giữ 10 vạn binh quyền của Đại Lê. Nếu như nàng ta liều chết chống lại, chỉ sợ rằng phụ thân 10 vạn thiết kỵ thì có gì phải sợ. Người quên rồi sao? Ta là người của Kỳ Lân Các. Đúng. Phụ thân già rồi lú lẫn. Con ta là thiên chi kiêu tử, còn là phó thống lĩnh của Tuyết Lân Quân. Ngày mai con sẽ điều động 2.000 Tuyết Lân Quân canh giữ bên ngoài phủ để giúp phụ thân đại sự thành công. Quá tốt rồi. Nhưng còn tự ý điều động Tuyết Lân Quân sẽ không có vấn đề gì chứ? Phụ thân, Kỳ Lân đại nhân đã rời khỏi đây lâu rồi. Còn tên chủ soái mới nhậm chức Bá Lý Phi Dương chỉ là một con nhóc con. Tuyết Lân Quân này rồi sẽ nằm gọn trong tay con. Tốt. Có con trai ta giúp đỡ, ngày mai đại sự ắt thành. Nhưng mà phụ thân, ngày mai bắt được Mộc Huyền Linh rồi, trước tiên đừng giết vội. Con muốn cô ta hầu hạ con trên giường. Hoàng thượng giá lâm. Thần cũng nghênh bệ hạ. Cáp ái khanh bình thân. Tạ ơn bệ hạ. Bệ hạ, thần gần đây tình cờ tìm được một vật cát tường. Nhân lúc yến tiệc chưa bắt đầu, muốn dâng lên bệ hạ. Vật cát tường. Mang lên đây. Bệ hạ, đây chính là vật mà thần phải cực khổ lắm mới tìm được. Chúa tể của các loài chim, trăm chim trầu phượng, phượng hoàng đến. Lúa tốt, chịu bông. Đây không phải là con gà sao? Đây là phượng hoàng. Phượng hoàng gì chứ? Rõ ràng là gà. Đây là một con gà. Đây rõ ràng là phượng hoàng. Phượng hoàng ở đâu ra vậy? Đúng vậy. Giang Thái Sư, ngươi cho rằng trẫm hồ đồ sao? Nhìn thế nào thì đây cũng là một con gà trống. Có lẽ bệ hạ gần đây phải di chuyển nhiều nên hơi mệt mỏi, nhìn nhầm rồi. Người nhìn lại xem, đây là gà hay là phượng hoàng? Im miệng. Giang Quyền, ngươi chỉ là một thần tử, sao dám chỉ tay 5 ngón vào mặt bệ hạ? Đây rõ ràng là gà. Cho dù nó có béo tốt thì nó cũng không phải là phượng hoàng. Ngươi đừng có chỉ gà bảo phượng. Các vị đại thần,
Bá quan văn võ. Tống đại nhân nói đây không phải Phượng Hoàng. Có lẽ Tống đại nhân ở kinh thành lâu ngày, chưa từng được thấy bao giờ. Vậy thì xin mời các vị hãy nói cho ông ta biết, đây là gà hay là Phượng Hoàng. Nếu cho là gà thì hãy đứng sau lưng Tống đại nhân. Nếu cho là Phượng Hoàng thì hãy đứng sau lưng lão phu. Đây rõ ràng là gà Phượng Hoàng. Là Phượng Hoàng, chính là Phượng Hoàng. Đây rõ ràng là Phượng Hoàng. Một con Phượng Hoàng xinh đẹp như vậy, vậy mà lại nói là người thật sự là lũ cỏ đầu tường. Còn xứng là bầy ta của Lê Quốc ta sao? Giang Quyền, ta thấy ngươi là đang dựa vào chức thái sư mà chuyên quyền độc đoán. Ngươi ngậm máu phun người. Một tên lễ bộ thượng thư bé nhỏ mà cũng dám trực tiếp gọi thẳng tên lão phu. Ngươi to gan, ngươi dám trước mặt chấm mà giết trọng thần triều đình. Trước đó, bệ hạ đã lệnh cho thần điều tra đồng đảng của phản tặc Mộc Khang. Thần đã điều tra rõ tên lễ bộ thượng thư này, Tống Ngọc, chính là một trong số đó. Ngươi, bệ hạ, ngươi muốn biện hộ cho phản tặc sao? Người đâu, áp giải đám loạn thần tặc tử này xuống dưới. Bệ hạ, thần bị oan uổng mà. Bệ hạ, dừng tay. Chuyện này vẫn chưa được điều tra rõ ràng. Bệ hạ, chuyện này đã rõ như ban ngày rồi. Bệ hạ không hiểu rõ ngọn ngành thì đừng nên nhúng tay vào. Bệ hạ, thần bị oan. Hỗn xược, người muốn cãi lời chấm sao? Bệ hạ, bớt giận. Giang thái sư vì Lê Quốc ta mà tận tâm tận lực, vừa dâng điểm lành, vừa bắt loạn thần tặc tử. Tại hạ vô cùng bội phục. Bệ hạ nên ban thưởng cho thái sư mới phải. Được, cứ theo lời Lâm lang. Thưởng. Tạ bệ hạ. Đúng là hôn quân. Bị tên nam sủng này nói hai câu liền không còn chủ kiến. Xem ra đêm nay khởi sự là thành công rồi. Thái sư, loạn thần tặc tử đã bắt hết rồi. Những việc vặt vãnh sau đó không cần thái sư phải bận tâm nữa, để ta lo liệu cho. Tiệc tiếp phong của chúng ta chẳng phải sắp bắt đầu rồi sao? Mời thái sư khai tiệc. Khai tiệc. Chỉ là một tên nam sủng của một huyền linh cũng dám ở trước mặt ta phát hiệu lệnh sao? Cứ để người đắc ý thêm một lát. Đêm nay qua đi, các ngươi đều chết. Bệ hạ, Lê Quốc ta vốn chuộng võ, cứ ca múa mãi cũng nhàm chán. Thần có hai môn sinh thích múa kiếm, chi bằng để họ lên đây biểu diễn cho bệ hạ xem. Người thấy sao? Triều đình Lê Quốc hiện giờ tuy mặt ngoài yên bình, nhưng bên trong đã sóng ngầm cuộn trào. Tiệc tiếp phong ngày mai chính là một buổi hồng bôn yến. Giang Quyền, hắn muốn đoạt quyền của cô. Giang thái sư nhìn ta lớn lên, hơn nữa ta có thể lên ngôi hoàng đế cũng là nhờ hắn âm thầm ủng hộ. Tại sao hắn lại muốn đoạt quyền của ta? Bởi vì ông ta ủng hộ cô, chính là muốn nắm quyền hành. Chỉ là cô không phải là một con rối đủ tiêu chuẩn, nên hắn muốn phế truất cô, tự lập làm vua. Lâm lang, ta nên làm gì đây? Hắn muốn diễn trò, vậy thì chiều hắn. Được, nếu môn hạ của thái sư có tài nghệ này, vậy thì mời người lên đây. Chấm muốn xem thử người rốt cuộc đang giở trò gì.
Người đâu? Bắt hai tên thích khách này lại. Giang Quyền, người đừng diễn nữa. Chẳng lẽ chấm là con nít 3 tuổi, không nhìn thấu trò của ngươi sao? Ngươi dám phái người ám sát chấm. Bây giờ người và tang vật đều có đủ, ngươi còn gì để nói? Bệ hạ đã nói thẳng ra rồi. Vậy thì lão phu cũng không giả vờ nữa. Lão phu muốn hỏi cô, là bậc kiểu Vũ Chí Tôn, tại sao lại vì tên mặt trắng này mà mê muội tâm trí? Ngươi đừng đánh trống lảng. Ngươi muốn tạo phản, đã là rõ như ban ngày. Chuyện này thì liên quan gì đến Lâm Lang? Lâm Lang còn gọi thân mật như vậy. Cô vét sạch quốc khố vì một tên đàn ông mà người khác đã chơi chán. Nghe nói cô còn muốn chuyển ngôi cho hắn. Ta là thái sư, tất nhiên không cho phép chuyện này xảy ra. Vì xã tắc của Lê Quốc muôn đời, lão phu bất đắc dĩ phải làm phản. Cao cả biết bao. Người rõ ràng là muốn soán ngôi đoạt vị. Thân không phải soán ngôi, mà là để bệ hạ nhường ngôi. Cầm vị, vị hiền, xưa này đều có. Đúng vậy, thái sư một lòng vì nước. Nếu không có thái sư, Lê Quốc ta không thể thái bình thịnh trị như thế này. Hơn nữa Lê Quốc chúng ta từ trước đến nay đều là nam đế. Tiên đế khi còn sống vẫn chưa sinh hạ được hoàng tử. Người thân là trưởng công chúa, nhưng người chỉ là phận nữ nhi, không phải dòng chính thống. Dù thế nào đi nữa, người cũng nên thoái vị. Cầu mong bệ hạ hãy thuận theo ý dân, mau chóng thoái vị. Đại nghịch bất đạo, đảo ngược thiên cương. Triệu Tử Mặc, mau đem lũ nghịch tặc này xử trảm ngay tại chỗ. Giang Quyền, tiên sinh và bệ hạ từ lâu đã đoán được ngươi sẽ tạo phản làm loạn, bèn lệnh cho ta sắp xếp thiết kỵ đại quân bao vây xung quanh, chỉ chờ ngươi để lộ sơ hở liền bắt ngươi lại trị tội. Toàn thể thiết kỵ đại quân nghe lệnh, bắt giữ nghịch tặc Giang Quyền cùng đồng bọn, toàn bộ bắt sống. Nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Đây không phải thiết kỵ của Lê Quốc ta. Tiết Lân Quân. Không ngờ tên nam sủng như ngươi cũng có mắt nhìn đấy. Vậy mà cũng biết Tiết Lân Quân. Phụ thân, Tiết Lân Quân còn đã mang đến đông đủ. Người yên tâm, thiết kỵ bên ngoài đã bị còn khống chế, sẽ không có ai đến cứu bọn chúng đâu. Tiết Lân Quân là quân đội của Kỳ Lân Các. Ngươi dựa vào đâu mà điều động? Con trai ta là phó tướng của đội quân Kỳ Lân Các, nó là phó thống lĩnh của Tiết Lân Quân. Tại sao không thể điều động Tiết Lân Quân? Nếu ta không đến Lê Quốc, ta thật sự không ngờ tới trong Tiết Lân Quân lại có kẻ giả quyền thế như ngươi. Xem ra quân kỷ của Tiết Lân Quân cần phải chấn chỉnh lại rồi. Hoang đường, ngươi là cái thá gì? Có tư cách gì mà bình phẩm Tiết Lân Quân? Hắn có tư cách gì? Giang Uy, ngươi có biết người trước mặt là ai không? Hắn chẳng phải là nam sủng mà cô nuôi dưỡng sao? Còn có thể là ai? Một Quyền Linh. Ta niệm tình chúng ta từ nhỏ cùng nhau lớn lên. Cô ngoan ngoãn nhường ngôi hoàng đế cho phụ thân ta. Ta có thể tha cho cô một mạng. Đến lúc đó ta làm hoàng đế, còn có thể cho cô làm hoàng hậu. Người cũng xứng sao? Giang gia các người mưu phản, chấm nhất định chu di kiều tộc các ngươi. Cô còn muốn chu di kiều tộc ta? Cô nhìn xem, hiện tại đã bị người của ta bao vây rồi. Ta khuyên cô nên nhanh chóng đầu hàng đi, không bằng hiện tại quy phục ta. Chấm nói cho người biết, có Lâm Lang ở đây, các người sẽ phải vì những gì đã làm hôm nay mà trả giá. Lâm Lang sao? Ta chính là phó thống soái của Tuyết Lân Quân, còn hắn bất quá chỉ là món đồ chơi dưới háng cô mà thôi. Cô còn trông cậy hắn cứu cô sao? Giang Uy phải không? Phó thống soái của Tuyết Lân Quân, cho dù là bá Lý Phi Dương đến đây cũng phải cung kính trước mặt ta. Hoang đường, trên đời này người có thể khiến bá Lý tướng quân cúi đầu chỉ có các chủ đại nhân của chúng ta. Vậy ngươi sao biết được ta không phải? Còn ở đây ba hoàng khoác lác. Người đâu? Bắt lấy cho ta. Giang phó soái, cô ta có lệnh bài. Không phải chỉ là một tấm lệnh bài sao? Còn không mau bắt lấy cho ta. Không phải chỉ là một tấm lệnh bài. Mở to con mắt chó của ngươi ra mà xem. Đây là lệnh bài gì? Đây là Kỳ Lân lệnh. Đúng vậy, đây là Kỳ Lân lệnh. Kỳ Lân lệnh tượng trưng cho Kỳ Lân tiên sinh. Người trước mắt là ai? Chẳng lẽ trâm cần phải nói nhiều sao? Chẳng lẽ hắn là Kỳ Lân tiên sinh? Không ngờ ngươi lại to gan như vậy, còn dám mạo danh các chủ đại nhân. Giang Uy, ngươi luôn miệng nói bản thân là người của Kỳ Lân Các, sao lại không nhận ra Kỳ Lân lệnh? Hay là nói
Người không dám nhận. Một Quyền Linh, ta thấy cô bị tấm bài rách nát này lừa rồi. Ta nghe nói thời gian trước nữ đế Sở Quốc vừa mới bỏ hắn. Nếu hắn thật là các chủ đại nhân, nữ đế sao dám bỏ hắn? Con trai ta nói có lý. Bọn họ chỉ dựa vào lệnh bài giả này để làm dãy chết lần cuối mà thôi. Giang Uy, cho dù ngươi ở đây có lật trắng thay đen hay là lẫn lộn đúng sai, đều vô ích thôi. Chỉ riêng việc ngươi tự ý điều động một tên lính của Tuyết Lân quân ta thì đã phạm vào trọng tội của Kỳ Lân các ta rồi. Ngươi còn muốn giả vờ đến khi nào nữa? Ta tự ý điều động Tuyết Lân quân, tội ta đáng chết. Nhưng ngươi mạo danh các chủ đại nhân mới là tội chết. Ta muốn giết người thế nào thì giết. Ngươi nếu dám ra tay với ta thì chính là đường chết. Được, ta muốn xem thử ta là sống hay chết. Có phải do ngươi định đoạt hay không? Bắt hắn cho ta. Kỳ Lân lệnh ở đây, kẻ nào dám động? Người đâu? Kẻ này thật to gan. Ai bắt được hắn sẽ lập công lớn. Các ngươi còn không mau lên. Lũ vô dụng, còn không mau bắt hắn lại cho bổn tiểu thư. Tướng quân, sao ngài lại đến đây? Sao cơ? Bổn tiểu thư không thể đến sao? Ý của thuộc hạ là nếu ngài muốn đến cũng nên báo trước một tiếng để thuộc hạ còn chuẩn bị. Bớt nịnh nọt đi. Người xem ta là con nít 3 tuổi sao? Thuộc hạ không dám. Ta vừa về Kỳ Lân Các đã nghe nói người tự ý điều động ngàn người Tuyết Lân quân. Ai cho người lá gan đó mà dám làm vậy? Thuộc hạ cũng là vì gia đình có chút việc nên mới muốn mượn uy thế của Tuyết Lân quân để giải quyết rắc rối. Ngươi còn dám cãi? Ngươi xem Tuyết Lân quân là của nhà ngươi sao? Muốn mượn là mượn. Ta nói cho ngươi biết, không có lệnh của lão sư, ai cũng không được tự ý điều động dù chỉ một người Tuyết Lân quân, kể cả ta. Thuộc hạ biết tội, mau theo ta về Kỳ Lân Các lĩnh phạt. Báo cáo tướng quân, thuộc hạ vẫn chưa thể về cùng ngài được, bởi vì có kẻ dám cả gan xúc phạm danh tiếng của Kỳ Lân Các. Ngươi nói gì? Chính là tên này. Hắn thật to gan, không chỉ làm giả Kỳ Lân lệnh mà còn sau lưng nói xấu ngài. Không chỉ vậy, hắn còn mạo danh Kỳ Lân tiên sinh, đi khắp nơi lừa bịp. Bẩm tướng quân, chúng ta có thể làm chứng. Chính là tên tiểu tử này. Hắn ngông cuồng bá đạo, mê hoặc nữ đế, kỳ sủng sinh kiêu. Ngài nhất định phải nghiêm trị hắn. Đúng vậy, nhất định phải nghiêm trị. Kẻ nào dám sỉ nhục Kỳ Lân Các phải chết. Bổn tiểu thư muốn xem thử là kẻ nào to gan như vậy. Bá Lý, ngươi cảm thấy lão sư người to gan sao? Vô lễ. Trước mặt tướng quân còn dám vô lễ như vậy. Tướng quân, ngài ngàn vạn lần đừng tha cho hắn. Tướng quân, vì sao ngài lại đánh ta? Ngài phải đánh hắn mới đúng. Bổn tiểu thư đánh ngươi, cần phải có lý do sao? Bá Lý tướng quân, con ta đã phạm lỗi gì mà khiến ngài tức giận như vậy? Lão tặc, câm miệng. Học trò Bá Lý Phi Dương không biết lão sư ở đây đã mạo phạm đến người, xin người thứ tội. Tướng quân, có phải có hiểu lầm gì không? Sao ngài lại gọi hắn là lão sư? Hắn chỉ là một tên phế vật, sao đáng để ngài quỳ xuống như vậy? Ngươi câm miệng cho ta. Người mà ta có thể gọi là lão sư, người nghĩ trên đời này còn có thể là ai? Chẳng lẽ hắn thật sự là Kỳ Lân tiên sinh? Đã biết rồi còn không mau quỳ xuống. Sao ngươi lại quỳ trước tên phế vật này? Còn ngươi nữa? Bá Lý tướng quân, nàng ta chỉ là một tiểu nữ nhi không hiểu chuyện, chắc chắn là bị bọn chúng mê hoặc rồi. Chúng ta cùng giết hết bọn chúng đi. Lão già đáng chết, ông muốn hại chết ta sao? Ông có thể giết ai? Tướng quân Bá Lý võ công cái thế. Hơn nữa, hiện tại binh quyền Tuyết Lân quân cũng không nằm trong tay ta. Chủ thượng, vừa rồi là ta lỡ lời, mạo phạm đến ngài. Ngài cứ coi như ta đánh giám một cái. Đánh giám? Ngươi ngược lại. Nghĩ thoáng thật đấy. Chủ thượng uy danh hiển hách, thuộc hạ trước mặt ngài còn không bằng một cái giám đủ rồi. Kỳ Lân Các của ta không cần kẻ xu nịnh. Ngươi tự ý điều động Tuyết Lân quân, vừa rồi còn muốn giết ta. Chẳng lẽ ngươi cho rằng chuyện này cứ thế bỏ qua sao? Thuộc hạ nếu biết thân phận của ngài, cho ta 10.000 lá gan, ta cũng không dám đâu. Đều là ông ta, đều là lão già này ta. Ta là con trai ông ta, cha làm con theo, ta không thể không nghe theo. Hay cho câu cha làm con theo. Không ngờ ngươi còn là một đứa con hiếu thảo. Đúng đúng. Được, để tình ngươi một lòng hiếu thảo, ta tha cho ngươi một mạng. Mở lòng từ bi. Đa tạ chủ thượng. Đừng vội cảm ơn. Lâm Lãng nói tha cho các ngươi, nhưng chấm chưa từng nói các ngươi được sống. Giang Quyền, chấm đã điều tra rõ. Người sắp xếp môn sinh cố kiệu của mình vào các chức vụ quan trọng trong triều,
mượn đó để vơ vét của cải. Bây giờ, ngân lượng trong nhà ngươi sợ rằng đã chất cao như núi rồi. Khôn quân, ngươi đừng ngậm máu phun người. Năm nay lúc lũ lụt, ngươi thao túng giá lương thực, khiến cho biết bao nhiêu người dân tan cửa nát nhà. Ngươi còn để cho thuộc hạ của mình vét sạch của cải của dân chúng. Dân chúng oán hận ngập trời. Còn có vụ án chiếm đất, buôn người, muôn vàn tội ác, ngươi có nhận không? Dục gia chi tội, hà hoạn vô từ. Lão Phu hiện tại đã ở trong tay ngươi rồi, chẳng phải là muốn nói gì thì nói sao. Người sống trên đời, quan trọng nhất chính là hai chữ lương tâm. Nếu như ngay cả lương tâm cũng đánh mất, vậy thì có khác gì cầm thú. Nghịch tặc gian quyền, người cấu kết bè phái trong triều, có ý đồ xoán ngôi, tội ác chồng chất, khó mà ghi hết. Hiện tại, bằng chứng rõ ràng, theo luật pháp Đại Lê ta, phải tội chu di cửu tộc. Người đâu, đem hai tên nghịch tặc này đày vào thiên lao, chờ thu hậu xử trảm. Bệ hạ tha mạng. Lâm Lang, đã khuya rồi. Chúng ta nghỉ ngơi sớm đi. Từ khi chàng cùng ta trở về Lê Quốc, chúng ta vẫn chưa từng cùng nhau nghỉ ngơi. Huyền Linh, ta đã giúp muội giải quyết xong loạn đảng rồi. Ngày mai ta sẽ rời đi. Lâm Lang, chàng muốn đi sao? 5 năm rồi. Nói thật lòng, ta vẫn chưa thích ứng được với thế giới này. Thế giới này. Lâm Lang, chàng đang nói gì vậy? Linh Nhi sao nghe không hiểu gì cả. Thật ra ta là người xuyên không. Xuyên không? Có lẽ là ở thế giới này sống lâu rồi, khiến ta suýt nữa quên mất thế giới ban đầu của ta rốt cuộc là thật hay chỉ là một giấc mơ của ta. Vậy thế giới của Lâm Lang là như thế nào? Thế giới của ta là phát triển, thế giới bình đẳng. Xe ở đó dù không có ngựa kéo vẫn có thể chạy rất nhanh. Không có ngựa kéo, vậy xe làm sao chạy được? Đương nhiên, hơn nữa nhà ở đó có thể xây rất cao. Có những ngôi nhà còn cao hơn cả núi. Cao như núi. Vậy người ta làm sao lên được? Đi thang máy. Thang máy là cái gì? Thang máy là một loại thang có thể di chuyển. Thang tự động. Thật thần kỳ. Thần kỳ. Đáng tiếc, không biết kiếp này còn có thể trở về thế giới thần kỳ đó hay không. Có thể, nhất định có thể. Đến lúc đó, Linh Nhi sẽ cùng chàng trở về. Chủ thượng, vừa rồi thuộc hạ nhận được tin từ mật thám ẩn nấp ở Ngụy Quốc. Tân vương Ngụy Quốc là Cố Trường Tiêu đã phái đại quân tấn công Sở Quốc. Nữ đế Sở Quốc là Thẩm Thanh Giao đã gửi thư cầu cứu tới Kỳ Lân Các của chúng ta. Chủ thượng, có nên xuất binh cứu viện không? Cứu? Lâm Lang, chàng muốn đích thân đi sao? Huyền Linh, muội đừng lo lắng. Tình cảm của ta dành cho cô ấy từ lâu đã buông bỏ rồi. Lần này đi chỉ là để trả ơn nàng ấy đã cứu mạng ta 5 năm trước, chấm dứt ân oán mà thôi. Linh Nhi không phải người nhỏ nhen. Nếu Lâm Lang nhất quyết muốn đi, vậy Linh Nhi sẽ đi cùng huynh. Hiện giờ triều chính Lê Quốc mới vừa ổn định. Tuy rằng Mục Khang, Giang Quyền đều đã chết, nhưng tàn dư của chúng vẫn còn. Vẫn cần muội ở lại Lê Quốc, ổn định cục diện. Nhưng muội lo lắng. Đừng lo, có Bá Lý đi cùng ta. Không sao đâu. Lão sư, ở đây có 3 tánh chạy nạn. Vị đại nhân này, xin hãy làm phúc, cho chút đồ ăn. Chúng ta đã lâu chưa được ăn gì rồi. Bá Lý đem số lương khô này chia cho 3 tánh. Lâm công tử, tiên sinh,
Ngài thần thông quảng đại, xin hãy cứu bệ hạ. Thẩm Thanh Giao hiện đang ở đâu? Từ khi hoàng cung thất thủ, ta và Mạc Phong đã đưa bệ hạ chạy trốn khỏi hoàng cung. Không ngờ giữa đường lại gặp quân Ngụy. Ta ở lại đó để chặn địch. Ước chừng ngày mai bệ hạ sẽ đến núi Uy Hổ. Núi Uy Hổ sơn tặc lộng hành. Xin ngài hãy cứu bệ hạ. Ta cứ tưởng người chỉ biết bám theo Thẩm Thanh Giao mà thêm dầu vào lửa. Không ngờ cũng là một người trung nghĩa. Ta cũng là người Sở Quốc. Ta cũng là ăn lương thực Sở Quốc. Mà lớn lên ta cũng muốn làm một trung thần lương tướng. Đi về phía nam đi. Ở đó không có chiến loạn. Thẩm Thanh Giao ta sẽ cứu. Tiên sinh, trước đây là ta có nhiều đắc tội. Xin ngài hãy tha thứ. Nhân vô thập toàn, ai mà không có lỗi lầm. Chạy mau. Quả nhiên là người trọng tình trọng nghĩa. Bệ hạ không nhìn lầm người. Bệ hạ nếu mệt rồi, vi thần cõng bệ hạ đi có được không? Không ngờ cuối cùng vẫn là ngươi bảo vệ ta. Chấm trước đây còn giam ngươi vào đại lao. Bệ hạ nói vậy là sao? Vi thần sống là người của bệ hạ, chết là ma của bệ hạ. Nay bệ hạ gặp nạn, vi thần tự nên bảo vệ bệ hạ. Chỉ là hiện nay Sở Quốc đã thất thủ. Chúng ta nên đi đâu về đâu? Hay là đến Kỳ Lân Các? Bệ hạ không thể đến Kỳ Lân Các được. Thần dù sao cũng phải nói. Ngày đó Lâm Tề thật vô tâm. Nếu chúng ta đến đó chỉ nhận được ánh mắt lạnh lùng. Bệ hạ còn muốn đi tìm Lâm Tề sao? Dù sao vi thần cũng phải nói ra, không trách hắn được. Nếu không phải lúc trước trẫm đối xử với hắn như vậy, hắn cũng không thể rời bỏ trẫm. Sở Quốc của ta cũng không đến nông nỗi này. Bệ hạ đừng tự trách. Thần thấy nơi này là địa phận núi Uy Hổ. Nghe nói nơi đây thường có sơn tặc. Chúng ta nên rời khỏi đây trước, rồi tính tiếp. Xông vào địa bàn núi Uy Hổ của ta, muốn đi hả? Không dễ vậy đâu. Hai người này da thịt trắng trẻ thế này, nhìn là biết người kinh thành, quan lại giàu sang trốn nạn. Anh em chúng ta lại sắp phát tài rồi. Hỗn xược. Các người có biết ta là ai không? Ta không cần biết cô là ai. Dù là Ngọc Hoàng Thượng Đế đến địa bàn Uy Hổ Sơn của chúng ta cũng phải lột ra. Anh em, trên người bọn họ nhìn là biết có không ít bạc. Cướp hết bạc của chúng, chia đều. Đừng lại đây. Chấm là đương kim nữ đế Sở Quốc, Thẩm Thanh Giao. Tiểu thư nhà giàu mà. Bọn ta bắt cóc cũng nhiều rồi. Tự xưng là nữ đế. Cô là người đầu tiên đấy. Cho dù cô thật sự là nữ đế thì đã sao? Ở Uy Hổ Sơn chúng ta có là hổ thì cô cũng phải nằm im. Anh em đưa bọn họ đi. Nữ nhân này dung mạo xinh đẹp, vừa hay dâng lên cho đại đương gia làm áp trại phu nhân. Đưa đi, Tổ Gan, đi. Buông ta ra. Các người. Nào, uống rượu. Đi. Hai người này là ai? Sao lại xuất hiện ở đây? Bẩm đại đương gia, hai người này là người giàu có chạy trốn từ kinh thành, bị bọn thuộc hạ bắt được. Ta chỉ bảo các người cướp tiền thôi mà. Sao lại bắt cả người đến đây? Bẩm đại đương gia, bọn thuộc hạ thấy nữ nhân này dung mạo xinh đẹp. Không phải là ngài vẫn chưa kết hôn sao? Nên muốn đưa về cho ngài làm áp trại phu nhân. Áp trại phu nhân cái con khỉ. Hiện giờ làm thảo làm cướp, thật sự là kế sách bất đắc dĩ. Các người còn muốn ta làm chuyện trái với lương tâm sao? Các người thật sự coi mình là sơn tặc rồi. Mau cởi trói cho họ, đưa họ đi. Dạ. Lão tử, đổi ý rồi. Người muốn làm gì? Hai người các người trông mặt mũi hiền lành, không giống người trong gia đình quan lại bình thường. Đại đương gia, vừa rồi nữ tử này còn tự xưng là nữ đế. Nữ đế? Đúng. Không sai. Nàng ấy chính là nữ đế của Sở Quốc ta, Thẩm Thanh Giao. Người rốt cuộc muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là giết tên hôn quân nhà cô. Tổ Gan, người đã biết thân phận của nữ đế, vậy mà còn dám vô lễ với nữ đế. Người phạm thượng, đã phạm vào luật pháp Sở Quốc ta. Người cứ chờ bị Chu Di cửu tộc đi. Ta khinh.
Sở quốc sao? Hiện giờ lấy đâu ra sở quốc nào? Bây giờ, Ngụy quốc đang tấn công dồn dập. Dân chúng lầm than. Mà tất cả những điều này đều là do những tên cẩu quan như các người. Do tên hôn quân như cô. Các người rơi vào tình cảnh này là đáng đời. Hôm nay, ta muốn thay cho người nhà, thay cho bách tính đã khuất, báo thù. Chịu chết đi. Lâm Tề, ngươi là ai? Tại sao lại xuất hiện ở uy hổ trại của ta? Nơi nào có người thì nơi đó có tầm mắt của Kỳ Lân các ta. Cái sơn trại nhỏ bé của ngươi cũng không ngoại lệ. Kỳ Lân Các, chẳng lẽ ngươi quen biết Kỳ Lân tiên sinh? Đúng là có quen biết. Dẫn ta đi gặp hắn, ta sẽ tha cho các người rời đi. Một tên sơn tặc nhỏ nhoi làm nhiều điều ác, hôm nay bổn cô nương sẽ thay trời hành đạo. Con nhãi này từ đâu đến, dám nói chuyện với hùng đại lực ta như vậy? Lâm tiên sinh, đa tạ tiên sinh đã cứu mạng. Bệ hạ không cần đa lễ. 5 năm trước bệ hạ đã cứu ta một mạng, hôm nay xem như ân tình đã trả. Sau này chúng ta không ai nợ ai. Hôm nay huynh đến cứu muội là vì muốn báo đáp cứu mạng năm xưa. Chúng ta thật sự không thể quay lại như trước nữa sao? Tiểu nha đầu, võ công cũng được đấy. Vậy thì cô xem chiêu này. Không chịu nổi một đòn. Bá Lý, hắn trời sinh thần lực, đánh trực diện với hắn sẽ không có lợi, tấn công hạ bộ mới có thể thắng. Ngươi chỉ là một thư sinh yếu đuối, vậy mà có thể nhìn ra người này của ta là ai? Bá Lý, đừng giết hắn. Ngươi không giết ta, tại sao ta phải giết ngươi? Ta là sơn tặc, ở đây cướp bóc, làm nhiều điều ác. Ngươi không giết ta, ngươi sẽ hối hận. Hùng đại lực, theo ta được biết, ngươi tuy cướp của người giàu chia cho người nghèo, nhưng chưa từng giết người vô tội, công tội tương trợ. Ngươi còn được xem là một hảo hán. Hảo hán? Nếu như thiên hạ thái bình, anh nguyện ý làm cái nghề này chứ? Nhìn thân thủ của ngươi, từng đi lính. 5 năm trước, ta từng đi theo lục Trương đại tướng quân, Nam Chinh Bắc Chiến, cũng từng lập nên chiến công hiển hách. Vốn tưởng đỡ đến lên ngôi sẽ được sống những ngày tháng tốt đẹp, không ngờ hôn quân này lại tăng thuế. Bọn quan lại chó mã này ngày ngày ăn sung mặc sướng, còn dân chúng ta lại sống trong cảnh lầm than. Đều tại vua không sáng suốt, gian thần lộng hành, lên núi làm giặc, không phải là kế lâu dài. Chờ khi chiến loạn kết thúc, hãy tìm một công việc chân chính mà làm. Ngươi một tên thư sinh yếu ớt thì hiểu cái gì? Chiến loạn mà ngươi nói kết thúc là có thể kết thúc sao? Ngươi tưởng ngươi là ai? Tên ngốc nhà ngươi. Lão sư là Kỳ Lân tiên sinh, nói chiến loạn kết thúc thì nhất định kết thúc. Cái gì? Hắn là Kỳ Lân tiên sinh? Ngươi, đây là ý gì? Ta ở trong quân từng nghe nói về chiến tích của Kỳ Lân tiên sinh. Tiên sinh tính toán như thần, thần cơ diệu toán, không khác gì thần tiên hạ phàm. Tiên sinh, xin hãy thu nhận ta làm đồ đệ. Ta biết ta ngu dốt, tiên sinh không coi trọng ta, nhưng ta nguyện ý nỗ lực. Ta thu nhận ngươi. Cái gì? Cảm ơn tiên sinh. Không, cảm ơn lão sư. Lão sư, ngươi thật sự muốn thu nhận tên ngốc này làm đồ đệ sao? Ta thấy hắn cũng chẳng có gì hơn người. Cái con nhỏ này. Lão sư đã nguyện ý thu nhận ta làm đồ đệ, còn nói gì nữa? Tên ngốc nhà ngươi nên gọi ta là sư tỷ. Lão sư, Kỳ Lân các chúng ta do thám cai ở Oa Quốc gửi mật báo về, nói rằng Oa Quốc gần đây đang có động tĩnh, hình như đang chỉnh đốn binh lực toàn quốc, muốn đối với Lê Quốc phát động tấn công. Oa Quốc cùng ta cách biển tương vọng, cho dù dốc toàn quốc chi lực cũng còn cần thời gian để Tuyết Lân quân tiếp tục đóng giữ Lê Quốc. Còn lại sự nghị chờ ta trở về sau rồi quyết định. Rõ, trở về Lê Quốc.
Bệ hạ, chúng ta cũng đi thôi. Lâm Tề này thiết thạch tâm tràng, hắn cũng sẽ không hồi tâm chuyển ý. Ta đã mất đi tất cả, không thể lại mất đi hắn nữa. Bệ hạ, bệ hạ, Qua Quốc đại quân đột nhiên tụ binh Bắc tiến, tùy thời có xâm phạm ta Lê Quốc phong hiểm. Thám báo ở đây. Cái tên Hoa Quốc đáng chết này khi nào đến không đến, lại cứ phải là lúc Lâm Lang không có ở đây. Hoa Quốc vẫn luôn rình rập, mơ tưởng xâm phạm Lê Quốc ta. Việc này sự quan khẩn cấp. Chưa bị ai khanh có diệu kế gì dám xâm phạm ta, tự nhiên là phải đánh trả. Bệ hạ, Qua Quốc lần này đến thế hùng hãn, nhất định là có chuẩn bị mà đến. Trận chiến này không nên đánh, mà là phải nghị hòa. Thạch thừa tướng nói rất đúng, thần tán thành. Các người có biết mình đang nói gì không? Bệ hạ, ta Lê Quốc vì thượng võ, nhưng Hoa Quốc cũng không thể xem thường. Cái gọi là thượng binh phạt mưu, hạ sách công thành. Nghị hòa tuyệt đối là thượng sách. Đúng vậy, hiện nay phía Bắc Ngụy Quốc đã công phá Sở Quốc, chỉ sợ mục tiêu tiếp theo chính là chúng ta. Hoa Quốc lần này đến đây cũng chỉ là vì một chút lợi ích nhỏ nhoi, chúng ta cho hắn là được. So với Hoa Quốc, ứng phó Ngụy Quốc mới là trọng yếu nhất. Các người thật sự là một lũ rùa rụt cổ. Chẳng lẽ là muốn bán nước sao? Triệu Nguyên soái hà tất phải bức bách như vậy? Bệ hạ triệu tập chúng thần từ biết ai trở về để trọng dụng. Chúng thần cũng là vị đại cục, mong bệ hạ suy xét lại. Lũ giặc oa nhỏ bé có gì phải sợ? Nếu các người thật sự vì Lê Quốc mà suy nghĩ, thì trận chiến này tuyệt đối không thể thỏa hiệp. Lâm Lang, huynh đã trở về rồi. Ngươi đừng hiểu lầm, là ta tự ý đi theo huynh ấy, không liên quan đến huynh ấy. Nương tay chỉ khiến cho giặc oa thêm kiêu ngạo. Kỳ Lân tiên sinh, đạo lý ngài nói chúng ta đều hiểu, chỉ là Lê Quốc vừa trải qua nạn lụt, bây giờ lại động binh, sợ rằng sẽ hao người tốn của. Hoa Quốc binh cường mã tráng, cho dù là nước đứng đầu thất hùng, Ngụy Quốc giao chiến trực diện, cũng chưa chắc chiếm được phần thắng. Đây không phải là chúng ta tự coi thường mình. Nếu thật sự giao chiến với Hoa Quốc, sợ rằng chúng ta sẽ bại trận. Thế các người đã từng nghĩ chưa, nếu lần này Hoa Quốc đến đây không chỉ vì chút lợi ích nhỏ nhoi, mà là muốn chiếm đoạt toàn bộ Trung Nguyên. Hoa Quốc chỉ là một nước nhỏ bé ngoài biển, cũng dám mơ tưởng đến Trung Nguyên rộng lớn sao? Chính vì chúng là nước ngoài biển nên mới có dã tâm ấy. Ta kể cho các người nghe một câu chuyện. Từng có một quốc gia cũng từng bị Hoa Quốc xâm lược, nhưng kẻ cầm quyền lại chọn cách thỏa hiệp. Các người có biết kết cục cuối cùng là gì không? Từng có một quốc gia cũng từng bị Hoa Quốc xâm lược, nhưng kẻ cầm quyền lại chọn cách thỏa hiệp. Các người có biết kết cục cuối cùng là gì không? Là bị chúng cướp bóc, hãm hiếp, là vong quốc, diệt chủng, là hàng vạn bá tánh bỏ mạng dưới lưỡi đao của giặc Hoa, là vô số đồng bào trở thành nô lệ vong quốc. Chúng ở trên mảnh đất Trung Nguyên ngang nhiên tàn sát những người dân tay không tấc sắt. Chúng man dợ, tàn bạo, độc ác, ngông cuồng. Trong số đó có cha mẹ, con cái, anh em của chúng ta. Vậy mà chúng coi việc cưỡi ngựa như một thú vui. Tội ác tày trời, khiến người ta phẫn nộ. Và đất nước vĩ đại này cuối cùng đã thức tỉnh. Phải mất hơn 10 năm chiến đấu đến người lính cuối cùng. Mặc dù phải trả giá đắt, nhưng cuối cùng cũng giành được thắng lợi. Vì vậy chúng ta phải vì kẻ thù mạnh sợ sệt, rụt rè, cúi đầu và nhún nhường suốt cả đời sao? Không hổ thẹn với tổ tiên, không hổ thẹn với con cháu. Vì vậy trận chiến này đánh là phải đánh, tuyệt đối không nghị hòa. Nghe lời tiên sinh thật sự làm cho người trong mơ tỉnh giấc. Là tại hạ suy nghĩ chưa thấu đáo. Trận chiến này tuyệt đối không nghị hòa. Đúng, tuyệt đối không nghị hòa. Sứ thần Hoa Quốc xin được diện kiến. Sứ thần Hoa Quốc Tô Cù Đà xin được diện kiến nữ đế Lê Quốc Mộc Huyền Linh. Tô gan gặp bệ hạ mà dám không quỳ. Sứ thần thượng quốc chúng ta
Không cần phải quỳ trước hoàng đế của các người. Nhưng nữ đế đã thấy chúng ta đến rồi. Sao còn dám nổi? Hỗn xược, người dám bất kính với nữ đế, lũ oa quốc các người. Ai cho các người lá gan, dám tự xưng là thượng quốc, còn muốn chấm đứng dậy nghênh đón. Ta khuyên nữ đế nên cẩn thận, kẻo rước họa vào thân. Hôm nay chúng ta hạ mình đến đây là để bàn chuyện quốc gia đại sự, chứ không phải đến để tranh cãi với ngươi. Bệ hạ. Cái gì? Người muốn nước ta cắt đất 10 thành, lại còn bồi thường 10 vạn lượng vàng. Điều ước bất bình đẳng như vậy, có phải quá bá đạo rồi không? Bản hiệp ước này vốn là thông báo, không phải thương nghị. Nữ đế bệ hạ, đừng nhầm lẫn. Chấm tuyệt đối sẽ không cắt đất. Các người đừng hòng nhúng chàm vào giang sơn nước ta. Không uống rượu mời sẽ phải uống rượu phạt. Nữ đế bệ hạ, nếu không ký vào bản hiệp ước này thì đừng trách chúng ta phát binh. Phát binh? Người cứ thử xem. Bất luận các người muốn làm gì, Kỳ Lân các ta sẽ theo đến cùng. Lũ khỉ hoang từ đâu đến vậy? Người thật sự không biết sống chết, chọc giận nước ta. Các người tất cả đều chung một số phận. Bổn sứ nghe nói Kỳ Lân Các là thế lực ao hồ đứng đầu Trung Nguyên. Chẳng lẽ ngươi là người của Kỳ Lân Các? Coi như người biết phép. Vị này chính là Kỳ Lân tiên sinh danh tiếng lẫy lừng thiên hạ. Nghe đồn Kỳ Lân các nhân tài đông đảo. Hoa quốc chúng ta cũng là đất nước có lễ nghi. Kỳ Lân tiên sinh đã có mặt ở đây, bổn sứ sẽ để mặt ngươi một chút. Chỉ là ăn cắp văn hóa Trung Nguyên của chúng ta, cũng dám xưng là đất nước có lễ nghi. Vô lý, người dám coi thường Hoa quốc chúng ta. Có phải là đất nước có lễ nghi hay không? Không bằng chúng ta thử so tài một phen. Nếu chúng ta thắng, hiệp nghị này tăng gấp đôi. Các người phải cắt đất 20 thành, bồi thường vạn lượng vàng. Nếu các người thua, điều ước giảm một nửa. Các người chỉ cần cắt đất 5 thành, bồi thường 100 lượng vàng. Không công bằng, ta so tài với các người. Đã để mặt Kỳ Lân tiên sinh lắm rồi. Đừng có được đằng chân, lân đằng đầu. Thắng thua thế nào cũng có lợi cho các người. Nếu các người thắng, điều khoản hiệp ước tăng gấp đôi. Còn chúng ta thắng, vẫn phải cắt đất bồi thường. Đường đường là Kỳ Lân tiên sinh, chẳng lẽ không dám so tài sao? Nếu người không dám, quân đội Đại Nhật bổn chúng ta sẽ lập tức tấn công. Được, ta so tài với các người, nhưng hiệp ước này phải sửa lại. Nếu chúng ta thắng, hiệp ước lập tức hủy bỏ, rút quân ngay lập tức. Ngươi đang bàn điều kiện với ta sao? Không, ta không bàn điều kiện với ngươi, mà là đang thông báo cho người biết. Nếu người không đồng ý, cứ việc điều quân. Tuyết Lân quân chúng ta chưa từng nếm mùi thất bại, không biết nặng nhẹ. Tô Cù Đa tiên sinh, đừng có dài dòng với lũ khỉ Trung Nguyên này nữa. Mau điều quân đi, giết sạch chúng. Câm miệng. Lần này ta đến chỉ là để thị uy, tìm cớ để khai chiến sau này mà thôi. Bây giờ chưa phải lúc điều quân. Được, ta đồng ý. Lũ khỉ Trung Nguyên kia, ta muốn so tài sức lực với các người. Các người tự xưng là cái nôi lễ nghi, vậy mà lại muốn so tài sức lực với chúng ta. Không sợ người ta cười rụng răng sao? Thiên Đại là lực sĩ số 1 nước ta, có thể so tài với hắn, đó là vinh hạnh của các người. Cái chuông này nặng cả ngàn cân, vậy mà hắn có thể dễ dàng nhấc lên. Lũ khỉ Trung Nguyên kia, ta vừa mới ôm nó đi được 10 bước. Nếu các người có ai có thể nhấc nó lên thì coi như các người thắng đi. Sao nào? Sợ đến nỗi không dám nói gì nữa à? Lê quốc các ngươi không phải tự xưng là lấy võ trị quốc sao? Thế mà đến một tên dơ nổi cái chuông này cũng không có. Thật là lũ nhóc Đông Á phế vật. Sổ cái gì? Để ta so với ngươi. Lâm Lang, hắn làm được không? Yên tâm đi, tên ngốc này bây giờ là sư đệ của ta, sức lực lớn lắm đấy. Hắn là học trò của Lâm Lang, hắn trời sinh thần lực. Lực sĩ Oa quốc kia không bì được với hắn đâu.
Lũ khỉ Trung Nguyên ốm yếu, chỉ với thể trạng của ngươi mà cũng đòi so sức với ta, không biết tự lượng sức mình. Tên giả qua kia, nhớ năm xưa Trung Nguyên chúng ta thống nhất thiên hạ, Hoa quốc các ngươi còn phải cúi đầu xưng thần. Bây giờ chỉ là một đứa con mà cũng dám ở trước mặt cha nó giở trò. Lũ khỉ Trung Nguyên, ngươi đừng nói bậy. Hoa quốc chúng ta từ bao giờ phải cúi đầu xưng thần với các ngươi? Bọn giặc, các người tất nhiên không biết rồi. Ngụy, Sở, Lê, Quý, Triệu, Vũ, Điền ngày năm xưa đều cùng một dòng dõi, có thể coi là chúa tể của vạn quốc, ai không biết nhường nào. Đúng vậy, nếu là năm xưa, Hoa quốc nho nhỏ này nào dám đến xâm phạm. Giá mà có người có thể quét sạch lục hợp, thống nhất thiên hạ thì tốt biết mấy. Lũ khỉ Trung Nguyên, bớt nói nhảm đi. Ta thấy các ngươi chỉ đang câu giờ thôi. Không sai, tên nhóc con đó làm sao dơ nổi cái chuồng lớn như vậy. Lũ ếch ngồi đáy giếng của Ả quốc. Để ta cho các ngươi mở rộng tầm mắt. Hắn vậy mà chỉ dùng một tay đã nâng lên được, nâng như không. Đây mới là lực sĩ thực thụ. Sao có thể như vậy? Con khỉ còi như ngươi, sao có thể nhấc nổi nó lên? Người như ta, trong quân ta rất nhiều. Loại người như ngươi còn dám nhận là lực sĩ số 1 Hoa quốc. Vậy ta chính là cha của lực sĩ số 1 Hoa quốc. Đã thua, còn muốn giở trò. Vừa rồi không tính, hắn sao có thể hơn được lực sĩ của ta được? Chắc chắn là các ngươi giở trò gian lận, dùng thủ đoạn gì đó. Chúng ta đấu lại. Giờ là đấu kiếm. Đấu kiếm. Vậy thì ai có thể hơn được các ngươi? Các ngươi sợ rồi, các ngươi thật hèn hạ. Rõ ràng thua rồi còn không chịu thừa nhận. Ta nói là đấu kiếm thuật. Nếu các ngươi thắng được Tokuda tiên sinh thì mới tính là thắng. Togan, Quý vị đang xem trên kênh YouTube kiếm khách mạnh nhất gì chứ? Cả 3 chiêu của bổn tiểu thư cũng không đỡ nổi. Trình độ như vậy, tốt nhất đừng đến ra ngoài làm trò cười cho thiên hạ. Ván này không tính. Lại không tính, các ngươi đường đường là sứ thần Hoa quốc, nói chuyện như dám cho vậy. Nếu không dám đấu thì đừng đấu nữa. Tokuda tiên sinh hôm qua vừa đóng phim xong, sức khỏe không tốt cho nên mới để các ngươi nhận được lợi thế. Chúng ta tiếp tục đấu. Tiếp tục đấu cách khác. Đủ rồi. Ta không muốn chơi trò chơi với các người nữa. Cái gì? Nếu người không đấu, vậy nước ta sẽ trực tiếp xuất binh. Hai nước giao chiến không phải chuyện đùa, và cũng không phải trò trẻ con. Cho dù chúng ta thắng, người có giữ lời hứa không? Nhân phẩm đặt trên lưỡi kiếm, chân lý nằm trong tầm bắn của đại pháo. Các người muốn đánh thì đánh. Ai sợ các người? Các người đã không biết điều thì đừng trách chúng ta vô tình. Nữ đế Lê Quốc, còn ngươi nữa, Kỳ Lân tiên sinh, tự lo cho bản thân đi. Chúng ta đi. Đứng lại. Chẳng lẽ ngươi muốn nuốt lời, muốn nhận thua sao? Bổn sứ nói cho người biết, đã quá muộn rồi. Trung Nguyên của ta không phải nơi các ngươi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Ngươi có ý gì? Điều quan trọng nhất trong chiến tranh là sĩ khí. Vừa hay, lấy đầu của các ngươi. Tế cờ. Quân tử giao chiến, bất kỳ ám toán. Ngươi không thể làm vậy. Làm vậy là không hợp lễ nghi. Lễ nghi. Khi xâm phạm quốc thổ của ta, giết hại dân chúng của ta, sao các người không nghĩ đến lễ nghi? Lễ nghi là dành cho bằng hữu, chứ không phải giặc cỏ. Người đâu? Lôi bọn chúng ra ngoài, chém đầu thị chúng. Kỳ Lân tiên sinh, nữ vương bệ hạ, tha mạng cho ta. Bệ hạ, ngoại bang Hoa quốc liên kết với Ngụy quốc đột nhiên phát binh, tiền tuyến của ta sắp không chống đỡ nổi đãi gì. Ngụy quốc lại liên thủ với Hoa quốc. Xem ra bọn chúng đã câu kết từ trước rồi. Bá Lý Phi Dương, cô dẫn Tuyết Lân quân ra khỏi thành nghênh địch. Sau đó để Kỳ Lân Các phái thêm binh mã đến đây. Rõ. Triệu Tử Mặc, người cũng dẫn thiết kỵ cùng Bá Lý tướng quân xuất trận. Tuân chỉ.
Tình hình chiến sự bên ngoài rốt cuộc thế nào rồi? Sao người báo tin vẫn chưa quay về vậy? Không cần đợi nữa. Những kẻ báo tin đều đã bị ta giết sạch rồi. Cố Trường Khanh, ngươi không phải đã chết rồi sao? Sược, Cố Trường Khanh mà ngươi nói là tiên đế, là hoàng huynh của bệ hạ. Còn người trước mặt các ngươi chính là tân đế của Ngụy quốc ta. Người chính là Cố Trường Tiêu. Quả nhiên Kỳ Lân tiên sinh danh bất hư truyền, tai mắt khắp nơi, tin tức linh thông. Xem ra người đã cài cắm không ít tai mắt ở Ngụy quốc ta. Giờ mọi người đã có mặt đông đủ, vậy ta nói thẳng luôn, trận chiến này các người chắc chắn sẽ thua. Lê quốc các người sẽ sớm rơi vào tay ta. Nếu các người lúc này buông tay đầu hàng, ta có thể tha mạng cho các người. Ngươi đừng có mơ, ngươi cướp Sở quốc ta, hãm hại bách tính. Mối thù này ta thề không đội trời chung. Cô chỉ là một tên hôn quân, có tư cách gì đứng trước mặt ta mà lớn tiếng? Ta từng nghe nói nữ đế Lê quốc quyết đoán trong việc dùng binh, nhưng không ngờ cô lại có cái gan này. Ngay cả sứ thần của A quốc cũng dám giết. Cô có biết hiện giờ A quốc đang rất tức giận không? Chấm quản bọn chúng làm gì? Còn ngươi, thật bất ngờ, ngươi lại cấu kết với A quốc, thật đáng xấu hổ. To gan, cô dám vô lễ với bệ hạ. Nói cho các người biết, hiện giờ đang giao chiến với các người ở bên ngoài chính là binh mã của A quốc, còn Đại Ngụy ta sẽ đợi sau khi các người phân thắng bại, rồi thu lợi của ngư ông. Cổ là một kế đội hổ nuốt sói hay cho bậc quân vương, nhưng viện binh của Kỳ Lân các ta lập tức sẽ đến ngay. Ngươi thật sự dám cùng Kỳ Lân các ta đối địch sao? Ta đương nhiên không dám kết thù với Kỳ Lân tiên sinh. Chỉ là cái chết của Hoàng huynh, người khó thoát khỏi liên quan. Chuyện này nên tính thế nào đây? Đó là do hắn tự chuốc lấy. Vậy ngươi muốn thay hắn báo thù? Hắn chết là đáng đời. Ta từ nhỏ đã sống dưới cái bóng của Cố Trường Khanh. Hắn chẳng có tài cán gì, ta so với hắn còn ưu tú hơn gấp trăm lần. Chỉ vì hắn sinh ra sớm hơn nên được kế thừa ngôi vị thái tử. Bây giờ nghĩ lại, ta còn phải cảm ơn ngươi để ta danh chính ngôn thuận, trở thành quân vương của Đại Ngụy. Thiên hạ đều nói có được Kỳ Lân tiên sinh sẽ được thiên hạ. Tiên sinh sao không quy thuận với ta, giúp ta thống nhất thiên hạ? Ta đảm bảo đến lúc đó người sẽ là nhất nhân chi dưới, vạn nhân chi trên. Người không muốn, người không xứng. Người nói cái gì? Thiên hạ đích xác cần nhất thống, nhưng mà so với Cố Trường Khanh, người Cố Trường Tiêu càng không xứng làm quân vương. To gan, bệ hạ thụ mệnh trời, kỳ thọ vĩnh xương. Người sao dám miệt thị bệ hạ? Ta nói chẳng lẽ sai sao? Hắn Ngụy quốc công hạ Sở quốc, sau dùng túng thủ hạ, tùy ý đổ thành 2 tòa thành trì, liền có 10 vạn dân bá tánh bị thảm chịu sự tàn sát. Thử hỏi người như vậy, như thế nào thành một người quân vương đây? Nữ nhân chỉ kiến, một tướng thành danh, vạn cốt khô. Người thành đại sự, hà tất câu nệ mấy cái mạng người? Mấy cái mạng người nói thật là nhẹ nhàng. Người có biết đắc dân tâm giả, đắc thiên hạ. Ta không muốn cùng ngươi đấu võ mồm. Nếu ngươi không thể do ta dùng, vậy ngươi liền cùng Lê quốc cùng diệt vong đi. Theo ta được biết, quân Ngụy quốc ngươi tuy hiệu xưng có 100 vạn, nhưng kỳ thực không đủ 40 vạn. Còn có một nửa quân đội đang công kích Sở quốc. Sợ rằng giờ phút này ngoài thành còn chưa đủ 20 vạn quân đội. Sở quốc 20 thành hiện đã bị ta đánh bại hết. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh. Bên kia chiến sự lập tức sẽ kết thúc. Đến lúc đó ta sẽ dốc toàn lực tấn công Lê quốc. Ngươi xác định? Ngươi hư trường thành thế, bên kia chiến sự thế cục đã đầy, Ngụy quốc ta tất thắng. Chẳng lẽ ngươi còn có thể có kế sách sai truyền càn khôn? Học trò Lục Trưng, học trò Phùng Việt Sơn, bái kiến lão sư. Miễn lễ. Dạ, lão sư. Những tên quân Ngụy xâm chiếm Sở quốc đã bị chúng ta đánh tàn tác. Lục tướng quân, người nói thật sao? Đương nhiên là thật. Bọn quân Ngụy đó chết một nửa, tàn tác hết cả, đã chạy trốn không còn một ai. Không thể nào. Kỳ Lân các của ngươi, Tuyết Lân quân lợi hại đến đâu, không thể nào thắng nhanh như vậy. Đó là 20 vạn đại quân của ta. Nếu chỉ dựa vào Tuyết Lân quân, có lẽ trận chiến này sẽ còn kéo dài vài ngày, thậm chí vài tháng. Ngươi đã từng thấy qua cảnh tượng vô số bá tánh phẫn nộ cầm vũ khí lên chưa? Từ giờ phút này trở đi, Ngụy quốc của ngươi chắc chắn sẽ bại. Bá tánh, lũ kiến cỏ đó, ta đã sớm nói với ngươi rồi, được lòng dân thì được thiên hạ. Đạo lý đơn giản như vậy, đến bây giờ ngươi vẫn chưa hiểu sao? Lão sư, quân Hoa quốc bên ngoài đã bị ta đánh lui toàn bộ.
Tốt lắm. Cố Trường Tiêu, ngươi còn gì muốn nói nữa không? Lâm Tề, ngươi thật tàn nhẫn. Tình thế bây giờ, của thật là ta không ngờ tới. Nhưng ngươi đừng đắc ý. Ta còn có hậu chiêu. Ta nói cho các người biết, ta đã liên kết với 4 nước Tề, Triệu, Vũ và Điền. Họ sẽ sớm cử quân đến hỗ trợ. Cái gì? 4 nước đó sao có thể cấu kết với ngươi? Họ cũng từng bị Ngụy quốc của ngươi xâm lược. Ta đã hứa với họ, chỉ cần giúp ta giành chiến thắng, ta sẽ chia đều Lê quốc này cho họ. Trước lợi ích, mọi ân oán cũ đều không đáng nhắc tới. Tề, Triệu, Vũ, Điền, 4 vị hoàng đế đến. Họ đến nhanh vậy sao? Lâm Tề, ngươi thần cơ diệu toán, cũng không tính ra ta còn có nước cờ này chứ. Cho dù thế lực Kỳ Lân Các của ngươi lớn đến đâu, thì làm sao chống lại liên minh 5 nước chúng ta? Vậy sao? Ngươi không cần giả vờ bình tĩnh nữa. Trận chiến hôm nay, thế gian này sẽ không còn Kỳ Lân Các, không còn Kỳ Lân tiên sinh nữa. Cố Trường Tiêu, thiên hạ đều biết ta có 8 đại đệ tử, gọi là Bát Kỳ. Ngươi có biết 8 người bọn họ là ai không? Sắp chết đến nơi rồi, còn lắm lời như vậy. Ngươi nghĩ mình còn có cơ hội xoay chuyển tình thế sao? Ngươi sẽ không nghĩ 4 vị hoàng đế kia đến đây là vì ngươi chứ? Xem ra ngươi vẫn chưa hiểu. Ngươi thật sự cho rằng 4 vị hoàng đế kia hiện ở đây là vì ngươi sao? Ngươi có ý gì? Sao nào? Gặp lão sư mà các ngươi không hành lễ sao? Học trò bái kiến lão sư. Không thể nào. Điều này sao có thể? Bệ hạ, ta không nhìn lầm chứ? 4 vị hoàng đế này lại đều là học trò của tiên sinh. Đây chính là Lâm Lang. Đây chính là sự lợi hại của Kỳ Lân tiên sinh. Cố Trường Tiêu, người đã hết đường xoay sở rồi, còn không mau buông tay chịu trói. Đều là ngươi phá hỏng chuyện tốt của ta. Ta muốn ngươi chết. Thành Giao, ta sẽ cho người cứu nàng ngay. Truyền ngữ y, đừng phí sức nữa. Phi Tiêu tầm đầy kịch độc, người không cứu được nàng ta đâu. Lâm Tề, xin lỗi. Là ta không nên tự cho mình là đúng mà phụ lòng ngươi. Ngươi có thể tha thứ cho ta không? Ta chưa từng trách nàng. Vậy thì tốt. Thay ta chăm sóc hắn thật tốt. Trẫm hứa với ngươi. Trẫm hứa với ngươi. Thành Giao. Thành Giao. Cố Trường Tiêu. Bắt hắn lại. Liên Anh, hộ giá, trốn sau lưng hắn vô dụng thôi. Hôm nay người khó thoát. Bá Lý Phi Dương, ta thừa nhận cô là người đứng đầu Bát Kỳ, võ nghệ cao cường, nhưng thuộc hạ của ta, cô chưa chắc đã thắng được. Liên Anh, giết hắn. Liên Anh, tên cầu nô tài, ngươi vì bảo toàn tính mạng, ngươi muốn tạo phản sao? Lão nô trung thành tuyệt đối, sao có thể tạo phản? Vậy sao ngươi còn chưa thả ta ra? Bệ hạ, người có chỗ chưa biết, lão nô cũng là một trong Bát Kỳ. Lão sư phái lão nô ẩn náu ở Ngụy quốc chính là để bồi dưỡng thế lực. Nếu không, quân Ngụy sao có thể thua hết trận này đến trận khác được? Cái gì? Người lão nô trung thành, vĩnh viễn chỉ có một mình lão sư. Lão sư, Cố Trường Tiêu đã bị học trò xử tử rồi. Báo. Tiên sinh, Hoa quốc tập kết một lượng lớn binh mã, chuẩn bị phát động đợt tấn công thứ 2. Hoa quốc đến xâm phạm. Để tránh hậu hoạn về sau, ta lấy danh nghĩa Kỳ Lân tiên sinh, tái trình đốn 7 quốc, Ngụy, Sở, Lê, Quý, Triệu, Vũ, Điền. Hợp nhất là một, thiên hạ thống nhất, gọi chung là đại hạ. Chúng ta nguyện phò tá tiên sinh lên làm đế. Các người theo ta xuất thành, nghênh địch, giết sạch giặc cỏ, bảo vệ Giang Sơn của chúng ta. 1 năm sau. Thoái vị. Ta không muốn làm hoàng đế. Thoái vị. Thoái vị.
Ta đã về rồi. Chẳng lẽ tất cả vừa rồi chỉ là một giấc mơ? Thẩm Thanh Giao, Một Huyền Linh, tất cả chỉ là một giấc mơ sao? Lâm Lang, vừa rồi ta đi ngồi cái xe không cần ngựa kéo, còn có thang máy nữa. Thế giới này thật kỳ diệu. Vậy tất cả đều là thật.